Thiên ca, chạy cả ngày chắc mệt lắm nhỉ? Thiên ca ngồi đi. Cũng tạm tạm. Thiên ca, anh còn có hình xăm nữa sao? Lúc trước rảnh rỗi, xăm cho vui thôi. Hình xăm này tôi hình như đã thấy trên báo rồi thì phải. Nghe nói là trùng Thượng Hải. Trương Thuận. Ông. Làm gì vậy? Ông, trên có mẹ già 80, dưới có con thơ 3 tuổi, đều nhờ cái xe này nuôi sống cả đấy. Ông tẻ một bãi, tôi còn làm ăn gì được nữa. Lại nhải lắm lời. Có thôi đi chưa? Tại bậy một bãi cũng không yên thân. Mồm mép ghê nhỉ. Ông đây cho cậu trơn họng. Mặn hay nhạt đây? Ông đây liều mạng với cậu. Thằng nhãi danh, cậu dám động vào ông đây, đều là do các người ép cả. Cậu sống chán rồi sao? Thằng kéo xe thối tha. Các người có biết ông đây là ai không hả? Ông đây phải lấy mạng cậu. Đừng lấy mạng tôi. Chuyện này coi như bỏ qua. Thế nào? Vài ba câu mà cậu muốn tôi bỏ qua như vậy sao? E rằng cậu không đủ tư cách. Trương Thuận. Diệp Lâm Tuân, bang chủ Hồng Môn. Cậu to gan thật đấy. Bang chủ, sao ngài lại đến đây? Thích Tâm Vũ, đế kinh Diệp gia. Đế kinh Diệp gia, Thích Tâm Vũ, bái kiến thiếu gia. Bang chủ Hồng Môn, Diệp Lâm Tuân. Tham kiến giáo chủ. Tham kiến giáo chủ. Giáo chủ, người có tiếng nói lớn nhất Thượng Hải. Cậu ta chỉ là một thằng kéo xe thối tha thôi. Cậu mù mắt rồi sao? Lão đại, thuộc hạ cứu giá chậm trễ, xin lão đại thứ tội. Đều là anh em trong nhà, hà tất phải khách khí như vậy. Lão đại, vết thương trên tay ngài, ngài nghe tôi giải thích đã. Chắc chắn ngài đã hiểu lầm rồi. Sao cậu ta có thể là giáo chủ được chứ? Cậu ta chỉ là một tên phế vật. Cậu thật sự là giáo chủ của Thượng Hải sao? Bang chủ, tôi không cố ý. Tôi mạo phạm giáo chủ đáng tội bỏ mạng. Trương Thuận cậu có mấy cái đầu mà to gan lớn mật như vậy? Người đâu? Lôi chúng ra ngoài cho chó ăn. Giáo chủ, xin tha mạng. Giáo chủ tha mạng. Lão Tam, tôi không phải đã nói với cậu rồi sao? Trước khi tìm được giáo chủ Côn, đừng để lộ thân phận của tôi. Thiếu gia, ngài xem đây là cái gì? Long Hổ Quy Sơn, Càn Khôn nghịch chuyển, Tiềm Long Đẳng Uyên, Tạo Hóa Lưỡng Toàn. Quẻ này, vị thánh nhân kia lại xuất hiện rồi. Thượng Hải, những năm gần đây, bẩn thỉu dơ bẩn đều phải quét sạch hết thôi. Người Tây, hắn gian tay sai. Thời điểm thanh toán các người cuối cùng cũng đến rồi. Giáo chủ Côn, sao lại ở chỗ cậu? Gia chủ 3 năm trước đã đột nhiên mang giáo chủ Côn từ bến Thượng Hải bí mật lấy đi, là hy vọng ngài có thể trở về cùng người hòa giải. Hôm nay vật về nguyên chủ, đế kinh Diệp gia cần ngài trở về. Trở về Diệp gia. 8 năm trước bị Diệp gia ở kinh đô trục xuất khỏi gia tộc, cắt đứt đường sống, bị người đông doanh từ kinh đô truy sát đến tận bến Thượng Hải. Nếu không phải Bùi Như Yên cứu tôi đã sớm bỏ mạng rồi. Tiên sinh, ngài tỉnh lại đi. Tiên sinh, ngài cố gắng lên, tôi sẽ đưa ngài đến bệnh viện ngay. Tôi không biết đã trải qua bao nhiêu trận sinh tử chém lấy mạng mới thu phục được Thanh bang, Hồng bang và một loạt bang phái khác, ngồi lên vị trí giáo chủ. Tất cả bang hội ở bến Thượng Hải
đều thần phục tôi. Vì muốn có thể rước nàng Như Yên về làm vợ một cách long trọng. Vậy mà các người lại dám lấy trộm giáo chủ côn của tôi, khiến Như Yên mất mặt trước người nhà. Thiếu gia, gia chủ cũng là sau này mới biết được cậu coi tôi là đứa trẻ 3 tuổi chắc. Thân phận giáo chủ ở bến Thượng Hải thuộc hàng tuyệt mật, chỉ có giáo chủ côn chứng minh. Diệp gia kinh đô là gia tộc số 1 Long Quốc, lẽ nào lại không biết? Chuyện đã qua, đế kinh Diệp gia nguyện ý trả bất cứ giá nào bồi thường cho ngài. Không cần. Bây giờ nên bồi thường nhất là Như Yên. Tôi ở rể Bùi gia 8 năm, sợ liên lụy đến người nhà, chưa từng dám nói với cô ấy chuyện của tôi, chỉ có thể dựa vào kéo xe hoàng bao ẩn danh. Bây giờ tôi chỉ muốn trở về bên cạnh cô ấy, bù đắp tất cả những thiếu sót với cô ấy về phần ân oán giữa chúng ta. Ngày khác tôi nhất định đích thân đến đế kinh, đến tận cửa thanh toán. Các người tự lo liệu đi. Thiếu gia, lập tức điều động tất cả tài sản của Diệp gia ở đế kinh, chuẩn bị trọng lễ đưa đến Bùi gia. Vâng. Còn ngõ Thạch Cố Môn, Diệp Trấn Hình, cha của Diệp Vấn Thiên, thống lĩnh kinh đô. 8 năm rồi, con đã lớn rồi. Cha muốn nói với con một tiếng xin lỗi. Năm đó là cha, người làm cha này. Ông đừng qua đây. Chữ cha này ông không xứng nhắc đến. Cha biết là cha có lỗi với con và Nguyên Anh. Ông im miệng. Ông càng không có tư cách nhắc đến tên mẹ tôi. Thiếu gia, thật ra thanh đao này trả lại cho ông. Nó không thuộc về tôi, nó thuộc về những người đã bỏ mạng. Còn có những món quà kia, xin ông nhất định nhận lại cho người phụ nữ của tôi, Diệp Vấn Thiên tôi tự cưng chiều. Sự bố thí của Diệp gia ở kinh đô tôi không cần. Thiên Ca, Thanh Bang, Tào Bang, Hồng Môn, Thẩm Tiểu Mạn, ma chủ Bách Lạc Môn đều đã tập hợp xong, chỉ chờ anh ra lệnh một tiếng liền có thể đem Diệp Trấn Hình chặn lấy mạng ở Thượng Hải. Như vậy đủ để Diệp gia ở kinh đô vạn kiếp bất phục. Thiên Ca, thế lực ở Thượng Hải đêm nay gần như đều đã đến, anh cứ hạ lệnh đi. Không cần. Giáo chủ, ông ta là người mẹ tôi yêu nhất, dù sao đi nữa cũng là cha ruột của tôi. Tha cho ông ta đi. Tiểu Mạn, tháng sau tôi sẽ ở Thái Bình Thịnh Thế tổ chức bù cho Như Yên một buổi thịnh thế hôn lễ. Cô giúp tôi chuẩn bị đi. Sao vậy? Có vấn đề gì sao? Ông chủ tề của Thái Bình Thịnh Thế rất quen với tôi. Tôi nói với anh ta một tiếng là được. Vậy hôn lễ sẽ do nhà thiết kế hàng đầu Long Quốc, đại sư giám bảo Trương Khải Dịch tự mình bố trí. Cô thu xếp thì tôi yên tâm. Ngoài ra, gần đây Thượng Hải có chút không yên bình, có cần yên tâm, tôi tự sẽ xử lý. Nhà Đỗ Huyền Thanh, Diệp Vấn Thiên, anh ta thực sự nói sẽ dẫn cậu đi tổ chức hôn lễ bù ở Thái Bình Thịnh Thế sao? Đỗ Huyền Thanh, chị em thân thiết của Bùi Như Yên, anh ta chỉ khoác lác thôi, chỉ có cậu là còn tin anh ta. Huyền Thanh, cậu mau giúp tôi nghĩ cách đi. Chuyện vừa nãy nói với cậu, chuyện của Vương Kha đó, rốt cuộc phải làm sao đây? Vương Kha cậu còn không biết sao? Vẫn luôn thích cậu đấy. Người ta bây giờ ở tuần bộ phòng, đúng là thiên thời địa lợi nhân hòa. So với cái tên Diệp Vấn Thiên kia, mạnh hơn cả vạn lần. Nếu tôi là cậu, tôi đã đá văng Diệp Vấn Thiên từ lâu rồi. Chọn Vương Kha. Vấn Thiên làm sai đến đâu cũng là vì tôi. Tôi sao có thể vì những chuyện này mà vứt bỏ anh ấy được chứ? Anh ta, cậu còn không biết sao, chính là giả vờ, thích nói năng lung tung. Cậu đó, tôi biết nói gì với cậu đây, nhớ cho kỹ. Năm đó là cậu cứu anh ta. 8 năm rồi, còn nói những điều này làm gì? Tôi và anh ấy cả đời này chắc chắn là không thể tách rời được. Cậu không tách rời được, tôi sẽ thay cậu giải quyết. Tôi sao có thể để bạn thân nhất của tôi lãng phí thời gian vào cái loại Diệp Vấn Thiên đồ đàn ông rác rưởi đó chứ? Ngày mai tôi sẽ thay cậu đá anh ta. Bùi gia, Như Yên, tối hôm qua em đi đâu vậy? Anh lo cho em lắm đó. Sao vậy? Bến Bình Thủy bị Vương Kha của tuần bộ phòng niêm phong rồi. Lão gia tử ép Như Yên đi lấy lòng Vương Kha, tranh thủ lấy lại bến tàu. Nói những điều này với cậu có ích gì? Như Yên, nếu thật sự không được, con cứ đi cầu xin Vương Kha đi.
nếu không thì chúng ta sẽ bị đuổi khỏi Bùi gia đó. Vương Kha cái gã công tử bột đó, các người đây không phải là đẩy con vào hố lửa sao? Vương Kha. Vương Kha là bạn học đại học của Như Yên. Phòng tuần bộ ngày nay, tâm phúc của tổng tự trưởng Từ Á Tiêu, quyền lực lớn lắm đấy. Như Yên, bây giờ con có làm thiếp của Vương Kha, cũng còn hơn là đi theo tên phế vật này. Đúng, vì gia tộc là hố lửa, con cũng phải nhảy. Cha, mẹ, hai người chỉ là một Vương Kha nhỏ bé mà đã khiến hai người chà đạp như vậy. Như Yên, cái nhà này không đáng ở nữa. Đi. Đứng lại. Đi đâu? Tôi đi hỏi Từ Á Tiêu, cái chức tổng cục trưởng của ông ta có phải là không muốn làm nữa hay không? Danh tiếng của tổng cục trưởng Bến Thượng Hải cũng là thứ mà cậu có tư cách nhắc đến sao? Ông ta ở trước mặt Diệp Mỗ tôi chẳng qua chỉ là con kiến. Vấn Thiên, em biết anh là muốn giúp em, nhưng đến lúc này rồi, anh có thể đừng nói khoác nữa được không? Như Yên, xin em hãy tin anh. Tin anh. Anh cũng xứng sao? Đỗ tiểu thư, đến rồi sao? Còn khách sáo làm gì? Đến rồi thì mời ngồi. Diệp Vấn Thiên, cậu còn đứng đó làm gì? Mau rót trà đi chứ. Bá mẫu không cần khách sáo, cháu chỉ qua ngồi một lát thôi. Đỗ tiểu thư, gần đây Bùi gia có nhiều chuyện vặt, ít qua lại với Đỗ bang chủ rồi. Thanh Bang nhiều việc, cháu còn ít khi gặp được anh trai mình nữa là Thanh Bang. Đỗ Nam Thành sao? Cầm miệng, tên của Đỗ bang chủ cũng là thứ mà một người ở như cậu được gọi thẳng ra sao? Mẹ nói gì vậy? Anh ấy là chồng con, không phải người ở. Một người kéo xe hoàng bao, tình cờ có may mắn kéo qua anh trai tôi thì đó cũng là chuyện rất bình thường thôi. Mà có kéo hay không thì tôi không biết, nhưng tôi biết anh ta ở trước mặt tôi phải tôn xưng tôi một tiếng đại ca. Diệp Vấn Thiên, anh lại dám ở trước mặt tôi sỉ nhục anh trai tôi. Anh muốn bỏ mạng cô sỉ nhục đại ca của anh trai cô. Tôi thấy cô mới là không biết trời cao đất dày. Bây giờ cô gọi Đỗ Nam Thành đến trước mặt tôi thử xem. Vô sỉ, một thằng kéo xe hoàng bao thối tha cũng xứng quen biết anh trai tôi sao? Vấn Thiên, anh làm loạn đủ chưa? Thân phận của Huyền Thanh không phải thứ mà anh và em có thể bàn luận lung tung. Như Yên, em tin anh đi. Anh thật sự là Như Yên bị anh hại đến sắp bị đuổi ra khỏi nhà rồi. Diệp Vấn Thiên, anh còn ở đây nói năng lung tung, tự có chừng mực. Cô không cần phải ở đó lo lắng hão huyền. Vương Kha là người tâm địa độc ác, thề không bỏ cuộc cho đến khi đạt được mục đích. Nói thẳng ra thì anh ta niêm phong bến tàu Bình Thủy chính là vì Như Yên. Anh ta chỉ là một người kéo xe hoàng bao thì có thể làm gì được? Từ Á Tiêu, còn phải nhờ vào sự nâng đỡ của tôi mới ngồi lên được vị trí tổng trưởng. Một tên Vương Kha còn con tính là cái thá gì? Cậu đúng là một kẻ điên, chuyện gì cậu cũng dám khoác lác. Dân không đấu lại quan, anh hiểu không hả? Như Yên, em tin anh. Trong vòng nửa ngày, anh nhất định sẽ khiến bến tàu Bình Thủy được yên ổn trở lại. Thái bình thịnh thế. Vấn Thiên, anh gấp gáp đưa em đến đây làm gì? Tề Thiên Nhất, ông chủ Thái bình thịnh thế, năm đó là thủ hạ của anh. Ngoài ra, tổng trưởng Sở Thượng Hải Từ Á Tiêu, hôm nay đây, ở đây cũng có một buổi tiệc rượu. Bọn họ năm đó đều đã từng chịu ân huệ của anh. Em vào trong, cứ việc báo tên anh là được. Thật hay giả vậy? Không thành vấn đề, yên tâm đi. Em làm sao vậy? Anh cố ý đúng không? Anh cùng bọn họ là một bọn. Bên trong rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Diệp Vấn Thiên, em là vợ của anh lại đem em đẩy cho người đàn ông khác. Đáng lẽ em không nên tin anh. Như Yên, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Như Yên, Từ Á Tiêu, Từ Á Tiêu, cút ra đây cho tôi. Diệp Vấn Thiên, anh là ai? Lại dám gọi thẳng tên húy của Vương Kha, tuần bộ Thượng Hải. Tổng trưởng đại nhân, cậu chính là tay sai của Từ Á Tiêu, Vương Kha đúng không? Không sai, vừa rồi Như Yên vào đây là cậu ức hiếp cô ấy. Chúng tôi có ức hiếp cô ta đâu. Chính cô ta mặt dày mày dạn đến đây, muốn cùng Vương tuần bộ bàn chuyện bến tàu Bình Thủy, lại không muốn cùng Vương tuần bộ ôn lại chuyện cũ. Vương thiếu gia mà, tính tình phóng khoáng, nên lời nói hành động hơi quá. Sao hả?
cho nên cậu liền động tay động chân với cô ấy. Không sai, con đàn bà thối tha này cứ dây dưa với tôi. Bây giờ tôi có quyền có thế. Đừng nói là sờ soạn cô ta vài cái, cho dù làm nhục cô ta thì đã làm sao nào. Huống chi bây giờ Bùi gia đang có việc cầu cạnh tôi. Diệp Vấn Thiên, tôi cảnh cáo cậu, thái độ tôn trọng một chút cho tôi. Ngay cả Diều bang của tôi gặp Tuần Bộ Phòng cũng phải nể mặt vài phần. Không phải là thứ kéo xe như cậu có thể trêu vào đâu. Cậu biết không, Vương Tuần Bộ đã đồng ý gỡ bỏ phong tỏa bến tàu Bình Thủy trả lại cho tôi rồi. Cậu bớt ở đây phát điên đi, để khỏi chọc anh ta không vui, hỏng việc lớn. Ông nội sẽ không bỏ qua cho cậu và Như Yên đâu. Tôi cho cậu một cơ hội. Bây giờ tự phế hai tay quỳ xuống xin lỗi Như Yên, tôi có thể tha cho cậu. Nếu không thì hôm nay cậu để mạng ở đây cho tôi. Cậu tên phế vật không biết điều. Như Yên lại chọn anh, không chọn tôi. Được, hôm nay tôi sẽ phế tứ chi của anh, để Như Yên xem thử cô ta chọn một thứ phế thải gì. Người đâu? Phế gãy tay chân, ném ra ngoài cho chó ăn. Lên. Làm gì đấy? Tôi là người Tuần Bộ Phòng, Tuần Bộ Tam Tinh, là cánh tay đắc lực của Tổng cục trưởng. Anh lại dám? Diệp Vấn Thiên, cậu lại dám đánh Vương Tuần Bộ. Cậu muốn hại bỏ mạng Bùi ra sao? Cút đi thôi, tránh rước họa vào thân. Đồ không biết điều, một thằng kéo xe hoàng bao thối tha dám đánh Tuần Bộ. Anh bỏ mạng chắc rồi. Bỏ mạng đến nơi rồi còn dám mạnh miệng. Đừng nói là Tuần Bộ Phòng, cho dù Thiên Vương lão tử đến cũng không bảo vệ được cậu. Dừng tay. Là ai dám làm can ở Thái Bình Thịnh Thế của tôi? Tề Thiên Nhất, ông chủ Thái Bình Thịnh Thế. Tôi, Vương Kha, ai đánh cậu ra nông nỗi này? Cái thằng kéo xe thối tha này không phân phải trái, vừa vào đã đánh tôi một trận. Cái chốn Thái Bình Thịnh Thế này nổi danh không ai dám động thủ. Lát nữa lão đại của tôi, Tổng trưởng Từ đến, ông ta mà biết chuyện này thì việc làm ăn khách sạn của ngài khó mà giữ được đấy. Cậu là ai dám đến đây gây sự? Bắt anh ta lại, tôi xem ai dám động. Khẩu khí lớn thật. Cậu có biết tôi là ai không? Xem ra ông quên ai đã cho ông địa vị ngày hôm nay rồi. Diệp thiếu gia. Thiếu gia gì chứ? Anh ta chỉ là một tiểu tử không biết điều. Diệp Vấn Thiên. Diệp Vấn Thiên, tôi nói cho anh biết, vị này là ông chủ của Thái Bình Thịnh Thế. Tề Thiên Nhất, Hắc Bạch lưỡng đạo đều có người của ông ta. Ông chủ Tề, ngài đánh tôi làm gì? Là anh ta vô lễ với ngài, tôi chỉ dạy dỗ anh ta thôi. Hơn nữa, cầm cái miệng của cậu lại. Cậu có biết Diệp thiếu gia năm đó đã từng ban ân cho tôi, nếu không có cậu ấy thì không có Thái Bình Thịnh Thế của Thượng Hải này. Thiếu gia giá đáo, có sự thiếu sót trong việc đón tiếp, xin ngài thứ tội. Niệm tình năm xưa, hôm nay tạm tha cho ông cái tội mạo muội. Tạ thiếu gia khai ân. Nhưng người này, ông chủ Tề, còn không mau qua đây quỳ xuống tạ tội. Nhanh lên. Diệp thiếu gia, là tôi có mắt không tròng, tôi đáng bỏ mạng, xin ngài tha cho tôi. Cậu đúng là đáng bỏ mạng. Tề Thiên Nhất, lôi cậu ta ra ngoài cho tôi. Về đi. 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 Cậu Diệp Vấn Thiên, anh đừng quá đáng. Tôi nể tình anh và ông chủ Tề là người quen cũ, tôi mới thật lòng xin lỗi anh. Anh lại muốn lấy mạng tôi. Anh có biết tôi là ai không? Tôi đây chính là con nuôi của Tổng trưởng Từ Á Kiều. Ai dám động vào con nuôi của tôi? Dừng tay. Từ Á Kiều, Tổng cục trưởng của Thượng Hải. Ở Thượng Hải này, ai dám động vào con nuôi của tôi? Cha nuôi. Cuối cùng thì cha cũng đến. Cái thứ phế vật này vào Thái Bình Thịnh Thế lại dám ăn nói ngông cuồng, không coi cha ra gì. Lấy mạng anh ta đi. Là ai to gan lớn mật đến vậy? Muốn bỏ mạng sao? Chờ đã. Ông có biết họng súng của ông đang chĩa vào ai không? Lão tự mặc kệ cậu ta là ai. Ai dám động đến một sợi tóc của con nuôi tôi
Dù cậu ta là Thiên Vương lão tử, lão tử cũng không để vào mắt. Từ đại cục trưởng, nếu là tôi thì sao? Một thằng kéo xe hôi hám như anh còn lớn hơn được cả Thiên Vương lão tử chắc. Bây giờ tôi sẽ lấy mạng anh. Cha nuôi, cha đánh con. Là anh ta không coi cha ra gì. Anh ta muốn lấy mạng con. Nghịch tử, câm miệng cho cha. Con có biết họng súng con vừa chĩa vào ai không? Bỏ xuống. Cậu ấy là giáo chủ lão đại của Thượng Hải. Từ Á Tiêu, trong mắt còn có tôi là giáo chủ này không? Tổng trưởng tuần bộ phòng Thượng Hải, Long môn tín thủ Từ Á Tiêu, bái kiến giáo chủ. Đứa con tốt của ông vô cớ niêm phong sản nghiệp của Bùi gia, còn vọng tưởng động vào phu nhân tôi, thậm chí còn động tay động chân với cô ấy. Ông nói xem có đáng bỏ mạng không? Cái gì? Nghịch tử, con xem đã làm ra chuyện tốt gì này, con đáng bỏ mạng lắm con biết không? Còn không mau quỳ xuống. Cha nuôi, con không cố ý. Con không biết anh ấy là giáo chủ của Thượng Hải. Con cũng không biết Bùi Như Yên là người của giáo chủ. Giáo chủ, đứa con này tội ác tày trời. Xin thứ cho Từ Á Tiểu tôi quản giáo không nghiêm, tùy giáo chủ xử trí. Tôi sai rồi. Tôi quỳ xuống. Xin lỗi anh cùng phu nhân của anh. Xin anh đấy, tha cho tôi đi. Từ Á Tiêu, Long môn bang quy, gia pháp xử trí. Cha nuôi đừng mà cha nuôi. Cha nuôi. Chuyện này coi như bỏ qua đi. Từ Á Tiêu, trước mặt đại điển giáo chủ trở về, ông nên biết phải làm gì chứ? Cái gì? Diệp Vấn Thiên đánh Vương Kha của tuần bộ phòng. Xong rồi. Lần này thì xong rồi. Đắc tội với tuần bộ phòng, chúng ta sợ là ngay cả mạng cũng khó giữ. Đúng vậy. Vương Kha là con nuôi của tổng trưởng tuần bộ phòng. Diệp Vấn Thiên đánh anh ta, bác nghĩ còn đường sống sao? Xong rồi, lần này thì xong chuyện để rồi. Tổng trưởng Từ là người nổi tiếng ở Thượng Hải, động đến con nuôi của ông ta, chắc chắn phải bỏ mạng rồi. Vậy phải làm sao bây giờ? Chúng ta đã già cả rồi thì không sao, nhưng Như Yên còn trẻ mà. Tôi đã khuyên Như Yên nhiều lần rồi, bảo nó ly hôn với Diệp Vấn Thiên, nhưng nó cứ không chịu. Đỗ tiểu thư, bác cầu xin cháu hãy cứu Như Yên. Cách thì không phải là không có. Họ có cái gì đó như là tính vật định tình không? Chúng ta hãy trả nó lại cho Diệp Vấn Thiên, để Diệp Vấn Thiên tưởng rằng đó là ý của Như Yên, ép họ ký vào đơn ly hôn. Được, cách này hay đấy. Trong khoảng thời gian này thì cứ để Như Yên đến chỗ cháu ở tạm một thời gian đi. Tuyệt đối không thể để hai người họ gặp nhau. Được, được. Diệp Vấn Thiên, anh hại tôi bị anh tôi đánh, mối thù này nhất định phải trả. Hôm nay đến đây thôi vậy. Tôi về trước đây cung tiễn giáo chủ. Cái bến tàu Bình Thủy của Bùi gia trả lại cho họ. Ngoài ra đừng ngừng việc giúp đỡ Bùi gia. Chuyện hôm nay tìm đại lý do gì đó để lấp liếm cho qua trước đại điển giáo chủ. Thân phận của tôi không được để lộ. Vâng. Đỗ Huyền Thanh, sao cô lại ở đây? Tôi là bạn thân nhất của Như Yên mà. Tôi xuất hiện ở đây có gì lạ sao? Như Yên đâu? Như Yên không muốn gặp anh. Ký vào đây đi. Anh có thể đi rồi đấy. Cô có ý gì? Nghĩa đen thôi. Cuộc hôn nhân của anh và Như Yên đến đây là kết thúc. Đây là ý của cô ấy. Không sai. Bùi gia là gia tộc lớn ở Thượng Hải. Như Yên là nhị tiểu thư của Bùi gia, đọc nhiều sách vở, cầm kỳ thi họa đều tinh thông, khiến người khác phải cảm thấy hổ thẹn, là đệ nhất tài nữ của bến Thượng Hải, vẻ đẹp không hề thua kém bà chủ Bách Lạc Môn Thẩm Tiểu Mạn. Còn anh chỉ là một thằng kéo xe hoàng bao thối tha, vô dụng. Đừng dùng cái nhìn thiển cận của cô để đánh giá thân phận của tôi. Cô không thể lường được đâu. Không thể lường được. Đừng nói với tôi là anh còn có thân phận thứ hai cao cao tại thượng nào nữa đấy. Đừng mơ nữa Diệp Vấn Thiên. Tôi khuyên anh mau ký vào đi. Như vậy
Tôi còn có thể thay Như Yên cho anh chút bồi thường. Nếu như để tôi ký cũng được. Thế thì bảo cô ấy đích thân đến nói với tôi. Chuyện nhỏ như vậy không cần phải làm phiền Như Yên đâu. Nếu anh là đàn ông thì ngoan ngoãn ký vào đi. Anh còn muốn làm lỡ người ta cả đời sao? Làm lỡ cuộc hôn nhân suốt 8 năm trời của tôi và Như Yên, nói bỏ là bỏ sao? Có chuyện gì không thể nói trực tiếp với tôi sao? Chẳng phải anh muốn tiền sao? Ngoan ngoãn ký tên vào đi. Ở đây có 3.000 đồng đại dương, đủ cho anh tiêu cả đời rồi. Tôi bảo vệ Như Yên 8 năm. Bùi gia ở Thượng Hải này có được địa vị như ngày hôm nay đều là tôi âm thầm nâng đỡ, cô biết không? Bớt tự rát vàng vào mặt mình đi. Diệp Vấn Thiên, cậu chỉ là một tên vô dụng, bám lấy Như Yên không buông tay. Biết đây là cái gì không? Đây là thiệp mời đại điển quy hồi giáo chủ của Đỗ tiểu thư tặng cho Như Yên đấy. Dựa vào cái này có thể khiến Bùi gia một bước hóa rồng. Diệp Vấn Thiên vừa rồi cậu tự nói mình lợi hại như vậy, thiệp mời cấp bậc này cậu có lấy ra được không? Tôi căn bản không cần thiệp mời, bởi vì buổi tiệc này chính là vì tôi mà tổ chức. Vì cậu mà tổ chức. Có phải cậu muốn nói với chúng tôi cậu kéo một chiếc xe kéo tồi tàn mà thành giáo chủ của Thượng Hải rồi? Không sai, tôi chính là giáo chủ. Diệp Vấn Thiên, 3 năm trước cậu đã nói cậu là giáo chủ rồi, hôm nay lại nói lời điên rồ này sao? Đại điển quy hồi giáo chủ 3 ngày sau, chư vị anh tài tụ hội, những người đến đây đều là người của bến Thượng Hải, bậc trí tôn quyền quý. Có tấm thiệp mời này, Bùi gia chúng ta lập tức có thể bước chân vào giới thượng lưu xã hội Thượng Hải. Cậu và Như Yên khác nhau như trời với bùn. Mau ký tên rồi đi. Xem anh ra sức như vậy, muốn tranh lại chút mặt mũi cho mình. Tôi nói thẳng với anh vậy. Toàn bộ phòng luôn có quan hệ hợp tác mật thiết với Thanh Bang. Lần này Bùi gia bọn họ có thể đi dự đại điển là do tôi làm mối, cũng là do tôi tạo sự kết nối. Cuối cùng là nhờ sự thúc đẩy của tôi, sự thúc đẩy của cô. Thanh Bang là nhờ tôi giúp đỡ mới trưởng thành được như vậy. Cô là cái thá gì? Đủ rồi. Không có trách nhiệm, nhu nhược vô năng. Để cậu và Như Yên ly hôn là lựa chọn đúng đắn nhất của Bùi gia tôi. Đây là Như Yên trả lại cho cậu. Ký xong thì cầm đi luôn đi. Cái này con cầm lấy. Trong những thứ hôm nay mua, mẹ thích nhất là cái này. Sau này vừa hay tặng cho con dâu tương lai của mẹ làm quà gặp mặt. Đây là tín vật định tình của tôi và Như Yên. Xem ra thật sự là ý của cô ấy. Được, tôi ký. Chút tiền này tôi còn không thèm để vào mắt. Kể từ hôm nay, tôi và Bùi gia không còn nợ nhau gì nữa. Giúp tôi chuyển lời cho Như Yên, ở bên nhau 8 năm. Tôi, Diệp Vấn Thiên, quả thật nợ cô ấy. Nhưng sau này tôi sẽ tiếp tục bảo vệ cô ấy chu toàn. Tốt thôi, cuối cùng cũng đổi được cái sao chổi này đi rồi. Đúng vậy, lần này có thể tham gia đại điển quy hồi giáo chủ, Bùi gia ta nhất định sẽ tái khởi, không còn là gia tộc nhỏ nữa. Tốt lắm. Không chỉ thế đâu, đến lúc đại điển, vị đại nhân vật kia cũng sẽ xuất hiện. Cái này chẳng lẽ là con rồng Thượng Hải? Không sai, vị kia thân phận tôn quý, có thể xưng là trên vạn người. Mà anh trai cháu Đỗ Nam Thành vừa hay lại quen biết với anh ta, xem như là bạn chí cốt. Có thể quen biết với đại nhân vật như vậy, vậy chẳng phải là kín tiếng thôi. Bá phụ bá mẫu, đến lúc đại điển, cháu có thể tiến cử cho hai người. Nếu như Như Yên có thể chiếm được sự ưu ái của vị kia, sau này tiền đồ không thể lường được. Giáo chủ, bang chủ Diều Bang nguyện ý hiến dâng 70% tài sản Diều Bang, chỉ cầu có thể gặp mặt ngài trước yến hội. Hoàng Thế Sương. Không sai, Hoàng Thế Sương mấy năm nay luôn luôn làm việc cho Tô giới. Nghe nói ngài muốn trở về, anh ta có lòng bỏ tối theo sáng, muốn đến dưới tay ngài làm việc. Có nên từ chối không?
Bảo Dã Lâm Tuân nói với cậu ta hẹn gặp ở yến hội. Đúng rồi, ngày mai chị Như Yên cũng sẽ ở đó. Ngài xem, chuyện ngày hôm đó luôn khiến tôi cảm thấy có chút kỳ lạ. Có vài lời tôi cũng muốn nói rõ với cô ấy. Khả Phỉ, hôm nay phải biểu hiện thật tốt. Nếu được vị người Tây nào để ý, vậy thì đúng là phúc của con đấy. Đến lúc đó đá cái thằng Hoàng Chiêu kia đi, nhà chúng ta cũng có thể nhảy lên thành gia tộc hàng đầu rồi đấy. Mẹ nói gì vậy? Nói với con bé những chuyện này làm gì? Diệp Vấn Thiên. Tốt lắm Diệp Vấn Thiên. Khó trách anh lại đồng ý ly hôn với em gái tôi. Thì ra là đã sớm lên giường với Hồ Ly Tinh rồi. Thật là không biết xấu hổ. Cơm có thể ăn bậy, nhưng lời không thể nói bậy. Ai nói bậy? Đồ mất dạy, không có lương tâm. Như Yên đối với cậu tốt như vậy, cậu có xứng với cô ấy không? 8 năm này, Diệp Vấn Thiên tôi tự hỏi Long Minh chưa từng làm qua chuyện gì có lỗi với Như Yên. Cậu nói láo, không làm chuyện gì mờ ám. Như Yên sẽ ly hôn với cậu sao? Diệp Vấn Thiên, cậu ăn của em tôi, dùng của em tôi, bây giờ ly hôn rồi, còn cầm tiền chia tay của em tôi, tư thông với con Hồ Ly Tinh này. Đem tiền của em tôi trả lại đây. Đúng rồi, tiền của Bùi gia, cậu cũng xứng lấy sao? Đồ vô dụng. Nhất định phải tay trắng ra đi. Cho các người có biết các người đang nói chuyện với ai không? Đồ Hồ Ly Tinh. Có tư cách gì mà ở đây là lối om sòm? Cô, Tiểu Mạn, tiền của Như Yên tôi một xu cũng không lấy. Cậu lừa ai đấy? Cái dạng nghèo kiết xác như cậu mà bảo không lấy một xu nào. Mau chóng giao hết ra đây. Đây chẳng phải ngọc bội của Bùi Như Yên sao? Cậu ăn trộm đồ nhà chúng tôi. Cái này là tôi tặng cho cô ấy, trả lại cho tôi. Đã nói là tặng cho cô ấy, tại sao lại xuất hiện ở chỗ cậu? Rõ ràng là cậu ăn trộm. Trả lại cho tôi. Đừng hòng. Đồ tiện nhân. Khả Phỉ, con không sao chứ? Đồ vong ơn bội nghĩa, dám đánh con gái của tôi. Bà đây liều mạng với cậu. Cô, người đâu? Lôi 3 người bọn họ xuống cho tôi. Thả tôi ra, anh thả ra. Diệp Vấn Thiên, cậu xong đời rồi, thả tôi ra. Tôi sẽ đi nói với Bùi Như Yên, cậu tiêu đời rồi, đánh bỏ mạng cho tôi. Cạn ly. Đại điển quy hồi giáo chủ. Uyển Thanh, hay là chúng ta đi thôi. Bây giờ tôi chỉ muốn đi tìm Diệp Vấn Thiên hỏi cho rõ ràng, rốt cuộc tại sao anh ta lại ly hôn với tôi. Tôi thật sự không có tâm trạng hầu rượu với cậu ở cái nơi này đâu. Đàn ông nào mà chẳng vậy. Thích mới nới cũ. Cậu cứ coi như mấy năm nay đều trao nhầm cho cuốn đi. Còn gì hay ho mà hỏi anh ta nữa. 8 năm rồi. Sao anh ta có thể nhẫn tâm đối xử với tôi như vậy? Ngay cả ly hôn cũng không chịu nói trực tiếp, đến cả từ biệt cũng không có. Cậu đừng buồn nữa. Cóc 3 chân khó tìm, chứ đàn ông 2 chân chẳng đầy ra đấy sao? Cậu nhìn xem trong cái yến hội này, người đàn ông nào mà chẳng hơn cái gã Diệp Vấn Thiên kia. Đi, tôi dẫn cậu đi mở mang kiến thức. Tôi không đi. Như Yên, nhìn 3 cái tên quỷ da trắng kia kìa, bọn họ chính là những kẻ nắm quyền ở 3 khu tô giới Anh, Pháp, Mỹ, là tầng lớp quyền thế cao nhất Thượng Hải này đấy. Ở Thượng Hải này, không ai có thể quản được bọn họ đâu. Tầng lớp cao nhất Thượng Hải, vậy mà lại là người ngoại quốc. Không, vẫn còn một người nữa có thể quyết định con đường sống của bọn chúng. Đó chính là giáo chủ, người khiến cả giới Hắc Bạch đều phải thần phục. Chỉ tiếc là người đó đã rất nhiều năm rồi không xuất hiện. Tên này sao cũng ở đây? Con gái ngoan, đừng buồn nữa. Theo kinh nghiệm của cha thấy, Diệp Vấn Thiên chắc chắn là có người khác ở bên ngoài rồi, nên mới để lại cái trò không từ mà biệt này. Đây thật sự là bút tích của Vấn Thiên. Không, con phải đi tìm anh ấy hỏi cho rõ ràng. Con gái ngoan, cái loại đàn ông cặn bã đó, con gì mà phải tìm chứ?
Đến cả tín vật của hai người cậu ta cũng lấy đi rồi. Con vẫn còn chưa hiểu ý của cậu ta sao? Ngọc bội kia biến mất rồi. Đi. Ai cho phép anh vào đây? Còn không mau cút ra ngoài. Tôi đường đường chính chính đi vào. Dựa vào cái gì phải đi ra? Anh còn giả bộ cái gì? Đây là nơi mà anh có thể tùy tiện ra vào sao? Lén lút theo chúng tôi trà trộn vào đây, chẳng phải muốn bỏ mạng sao? Vấn Thiên, anh thật sự muốn cùng em? Diệp Vấn Thiên, cậu thật to gan. Như Yên, đại bá và đại nương của con, còn có cả chị họ con, bị người ta đánh trọng thương. Cái gì? Đều là do Diệp Vấn Thiên, cái đồ vong ân bội nghĩa đó. Cậu ta tiêu tiền của con, còn sau lưng con gian díu với người phụ nữ khác, bị người nhà đại bá con bắt gặp. Bọn họ tức giận, nói cậu ta vài câu, mà cậu ta đã ra tay độc ác như vậy. Nhà chúng ta nuôi cậu ta bao nhiêu năm như vậy, sau khi ly hôn với con, lập tức bộc lộ bản tính. Từ nay về sau, không cho phép con qua lại với cậu ta nữa. Những gì họ nói đều là thật sao? Là do Bùi Khả Phỉ làm rơi ngọc bội của anh thật sự cùng người phụ nữ khác? Anh không có. Anh câm miệng đi. Anh còn có chút lương tâm nào không? Đó chính là người nhà của Như Yên đó. Cho dù có hiểu lầm gì, không thể nói chuyện cho đàng hoàng sao? Sao có thể động tay đánh người chứ? Trước khi cô tùy tiện chỉ trích người khác, có thể làm rõ đầu đuôi sự việc được không? Em thật không ngờ anh lại là loại người như vậy. Anh tìm người phụ nữ khác cũng thôi đi, tại sao còn muốn báo thù người nhà của em? Như Yên, em vẫn là không tin anh. Anh trong mắt em lại ti tiện đến vậy sao? Không sai, anh vừa rồi chính miệng thừa nhận rồi còn gì. Anh bây giờ lập tức đến bệnh viện. Xin lỗi người nhà đại bá. Xin lỗi. Muốn xin lỗi cũng phải là bọn họ xin lỗi anh mới đúng. Lần trước ở Thái Bình Thịnh Thế chưa xử lý được anh, hôm nay anh dám chạy đến đây. Hôm nay các danh lưu Thượng Hải tề tựu, một thằng kéo xe hôi hám như anh cũng dám chạy đến đây. Anh thật sự không sợ bỏ mạng sao? Tôi sợ bỏ mạng. Cậu đi hỏi thử Từ Á Tiểu xem, buổi tiệc tối nay nếu không có tôi, ông ta dám bắt đầu sao? Anh điên rồi, Vấn Thiên. Anh có biết anh đang nói gì không? Đồ không biết điều, dám mạo phạm tổng trưởng Từ. William, người cầm quyền ở Tô giới nước Anh, quỳ xuống. Quỳ xuống sao? Ông ta không xứng. Người cầm quyền ở Tô giới nước Anh. Raphael, người cầm quyền ở Tô giới nước Pháp, không đủ tư cách. Vậy tính thêm cả người cầm quyền ở Tô giới nước Pháp này nữa thì sao? Không xứng. Thật thú vị. Thêm cả Tô giới nước Mỹ nữa thì thế nào? Smith, người cầm quyền ở Tô giới nước Mỹ, chỉ là mấy người ngoại quốc mà thôi, còn kém xa lắm. Vấn Thiên, ba vị này chính là quyền thế ở tầng lớp cao nhất, đại diện cho cả Thượng Hải này. Bọn họ chỉ cần một câu nói là có thể diệt đường sống của anh. Anh nhất định phải chọc thủng trời sao? Sao lại không thể? Bây giờ không phải lúc đấu khí với em. Mau xin lỗi bọn họ đi. Anh đã nói rồi, bọn họ không xứng. Diệp Vấn Thiên, anh muốn bỏ mạng thì cứ bỏ mạng đi, đừng liên lụy tôi và Như Yên. Bọn họ không xứng. Vậy thì thêm vào Diều Bang của Thượng Hải tôi nữa thì sao? Diều Bang. Không sai, Diều Bang của tôi sẽ ở đại điển tối nay, gặp mặt trực tiếp với giáo chủ trong truyền thuyết. Diều Bang của tôi sẽ một bước lên trời, cùng hưởng vinh quang. Bây giờ anh cảm thấy tôi còn đủ tư cách không? Nghe nói vị kia chính là thần thoại của Thượng Hải. Tất cả mọi người phải nghe theo mệnh lệnh của anh ta. Diều Bang trong mắt tôi thì tính là cái thá gì? Tôi biết giờ phút này mọi người đều không vừa mắt tôi, muốn đạp tôi một cước. Nhưng đáng tiếc, những người ở đây đều không đủ tư cách. Tốt, anh là người đầu tiên tôi gặp dám khiêu khích Diều Bang của Thượng Hải và ba đại tô giới trên thế giới. Hôm nay anh đã muốn bỏ mạng, tôi sẽ thành toàn cho anh. Người đâu? Đánh phế hai chân của anh ta cho tôi. Tôi muốn xem thử cái xương cốt dám đối đầu với cả Thượng Hải rốt cuộc là cứng đến mức nào. Dừng tay. Anh nói ngông cuồng như vậy, sống chán rồi sao? Thiên ca, còn không mau lui xuống. Khoan đã, Thẩm tiểu thư, tôi biết Bách Lạc Môn này là địa bàn của cô, nhưng người này hết lần này đến lần khác phạm phải lỗi chung. Hôm nay e là cô không giữ được anh ta đâu.
Hoàng Chiêu, ngay cả ba anh là Hoàng Thế Sương cũng không dám ở địa bàn của bà đây mà làm càn. Anh tính là cái thá gì? Tôi khuyên anh mau chóng xin lỗi Thiên Ca đi, để lại cho Diều Bang các người một con đường sống. Nếu tôi không hiểu lầm thì là cô đang bảo tôi nhanh chóng xin lỗi anh ta. Nếu không thì anh ta sẽ diệt Diều Bang của tôi. Không sai. Chư vị, hôm nay với thân phận thiếu bang chủ của Diều Bang Thượng Hải, tôi kêu gọi chư vị ra thông báo, loan báo khắp Thượng Hải, đoạn tuyệt đường sống của anh ta để răn đe những kẻ khác. Nếu không cho cái tên nhãi danh Long Quốc này một bài học, sau này bọn chúng sẽ không coi chúng ta ra gì nữa. Người nắm quyền tô giới pháp, Gia Phèo, nguyện cùng Diều Bang đoạn tuyệt đường sống của cậu ta. Không ai có thể đứng trước đế quốc Mỹ của tôi mà dương oai. Tiểu tử, cậu không biết điều, cái tên sẽ vang danh khắp Thượng Hải. Người nắm quyền tô giới nước Mỹ, Smith, nguyện cùng Diều Bang đoạn tuyệt đường sống của cậu ta. Người trẻ tuổi phải hiểu rằng người Long Quốc ở thế giới này vĩnh viễn thấp kém hơn một bậc. Người nắm quyền tô giới Anh, William, nguyện cùng Diều Bang đoạn tuyệt đường sống của cậu ta. Ba đại tô giới ngoại quốc cùng nhau ra lệnh. Gia chủ Khổng Gia, ở Thượng Hải này tôi còn chưa từng thấy bao giờ các ông lớn người Tây đều đã lên tiếng rồi. Gia chủ Tưởng Gia, vậy phế tế Bùi Gia sống không nổi nữa rồi. Tưởng Gia Thượng Hải đoạn tuyệt đường sống của cậu ta. Khổng Gia Thượng Hải đoạn tuyệt đường sống của cậu ta. Người Tây nói chắc chắn là đúng. Gia chủ Tống Gia, người Long Quốc chúng ta vẫn nên tin người Tây thì tốt hơn. Tống Gia Thượng Hải đoạn tuyệt đường sống của cậu ta. Trần Gia tôi thể sống hay bỏ mạng đều đi theo các người Tây. Gia chủ Trần Gia, đoạn tuyệt đường sống của cậu ta. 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 Tự tìm đường bỏ mạng. Lần này xong thật rồi. Như Yên, may mà cô đã ly hôn với anh ta từ sớm. Nếu không, bây giờ anh ta chắc chắn sẽ liên lụy cả Bùi Gia, Vấn Thiên. Đây chính là kết quả mà anh muốn sao? Sau ngày hôm nay, 921 ngành nghề ở Thượng Hải này, anh không còn chỗ nào để dung thân nữa. Dù cho có đi ăn xin cũng không ai bố thí cho anh đâu. Còn cô, trốn không thoát khỏi Thượng Hải đâu. Thượng Hải cũng sẽ không còn chỗ dung thân cho cô nữa. Anh còn muốn tiếp tục diễn nữa sao? Cậu còn 1 phút. 1 phút? Anh muốn nói là qua 1 phút nữa cha tôi sẽ đến hiện trường sao? Anh đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Hôm nay tôi sẽ cho anh biết thế nào là tuyệt vọng. Người đâu? Nghiệt tử, còn không mau im miệng. Cha, cha đây là phụ kinh thỉnh tội. Trong truyền thuyết Long Quốc, đây là chuyện gì vậy? Nghiệt tử, quỳ xuống. Cha, đừng gọi ta là cha. Hoàng Thế Sương ta không có đứa con trai vô dụng như này. Cha, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Cha nói cho con biết đi, con không biết gì cả. Con còn có mặt mũi hỏi ta. Hôm nay con đã làm những gì? Trong lòng con không rõ sao? Uổng công ta vì Diều Bang dốc hết tâm huyết mới có được chút địa vị như ngày hôm nay. Giờ lỡ bước đường rồi. Dù sao vẫn còn một tia hy vọng quay về con đường chính đạo. Vậy mà bây giờ tên nghiệt tử như con hủy hoại hết cả rồi. Hủy hoại hết cả rồi. Nghiệt tử, cha. Nghiệt tử, cha. Con muốn hủy hoại Diều Bang của ta sao? Cha, cha nói cho con biết đi, con thật sự không biết gì cả. Cút ngay. Đại ca, Hoàng Thế Sương tôi dạy con không nghiêm, mạo phạm đến ngài rồi. Tôi nguyện đem 70% gia sản của Diều Bang dâng cho ngài. Chỉ xin ngài tha cho nó một mạng. Cha, anh ta chính là cái kẻ bị Bùi Gia đuổi đi. Một thằng ở rể anh ta còn không bằng con chó. Còn không mau câm miệng cho ta. Hoàng Thế Sương, ông còn nhớ tôi đã nói gì với ông không? Nếu trong vòng 5 phút người không đến thì Diều Bang diệt vong. Thẩm tiểu thư, ông đến muộn rồi. Đại ca, thành ý của tôi ngài cũng thấy rồi đấy. Đã nể mặt ngài lắm rồi. Nếu ngài vẫn không hài lòng thì cứ việc trách mắng con tôi một trận. Nhưng để Diều Bang diệt vong thì e là
E là gì? E là quá làm khó tiểu nhân rồi. Ngài đã rời khỏi Long ỷ nhiều năm. Trong khoảng thời gian này, Diều Bang luôn tận tâm tận lực vì sự nghiệp phát triển của Thượng Hải, vì nước vì dân. Những chuyện này tổng trưởng Từ đều thấy rõ cả. Lời của ông ta, ngài không thể không tin chứ. Cái mà ông nói là vì nước vì dân chính là cùng với người đông doanh mở sòng bạc bán thuốc phiện. Ông tưởng hôm nay tôi gọi ông đến là vì cái gì? Ông cấu kết với Ngọa Khấu, tội đáng bỏ mạng. Ông nghĩ rằng lôi tên Từ Á Tiểu ra thì tôi sẽ không làm gì được ông sao? Diệp Vấn Thiên, cha tôi đã nói chuyện với anh như thế, anh đừng có được nước làm tới. Có tin bây giờ tôi kêu người phế bỏ mạng anh. Đại ca, tha được cho người khác thì tha. Quy tắc giang hồ bây giờ không phải một mình ngài định đoạt. Hơn nữa, tôi còn có cả gia đình phải lo. Làm chút việc cho người đông doanh cũng là bất đắc dĩ thôi mà. Cha, sao cha lại gọi anh ta là đại ca? Có phải cha có điểm yếu gì trong tay anh ta không? Con trai ông nói không sai, ông cũng đâu có yếu điểm gì trong tay tôi. Vậy hà tất phải khúm núm trước tôi như vậy? Đại ca, theo như lời Thiếu bang chủ Diều Bang, hôm nay Diều Bang sẽ lên như diều gặp gió. Trong bang lại có đến 2.000 anh em, còn được tổng trưởng Thượng Hải đích thân che chở, đúng là như mặt trời ban trưa. Vậy ông hà tất phải khúm núm trước tôi làm gì? Theo ý của ngài, Diều Bang của tôi vẫn có thể lăn lộn ở Thượng Hải này. Diều Bang từ đây diệt vong. Tên học Diệp kia, tôi đây 1 tiếng đại ca, 2 tiếng đại ca gọi cậu. Cậu đừng có được nước làm tới. Thượng Hải bây giờ không phải một mình cậu định đoạt. Ai đang ồn ào ở đây? Ai đang ồn ào ở đây? Tổng trưởng Từ, cung nghênh tổng trưởng Từ, cung nghênh Giá Lâm. Diệp Vấn Thiên, tổng trưởng Từ đến rồi. Anh bỏ mạng chắc rồi. Thật sao? Vậy thì tôi phải chờ xem mới được. Không biết điều, đừng để ý đến cậu ta, đi gặp tổng trưởng Từ với ta. Tổng trưởng Từ, Như Yên, tổng trưởng Từ đến rồi. Chúng ta không qua đó sao? Anh vẫn chưa định đứng dậy sao? Cứ khăng khăng làm theo ý mình. Tại sao anh phải đứng dậy? Tổng trưởng Từ đã đến rồi. Nếu anh có thể từ chỗ ông ta tranh thủ được một tia hy vọng sống, thì những người khác sẽ không dồn anh vào đường cùng. Nhưng anh cứ ngồi lì ở đây, chỉ tổ xúc phạm tổng trưởng Từ, đến cơ hội cuối cùng cũng uổng phí mất. Xem ra em vẫn chưa nhìn rõ mọi chuyện. Hôm nay đáng lẽ là họ phải cầu xin anh. Sao anh vẫn còn mơ những giấc mơ không thực tế thế này? Diệp Vấn Thiên, anh có thể nhận rõ bản thân mình không? Suốt 8 năm trời anh chẳng làm nên trò trống gì. Nếu không phải em còn lo lắng cho anh, thì anh đến ăn no mặc ấm cũng không xong. Hôm nay mỗi một người trong sảnh tiệc này đều là những người mà anh không thể với tới. Sinh ra đã chỉ có thể ngước nhìn bóng lưng của họ. Sao anh cứ không biết cúi đầu vậy? Như Yên, em sai rồi. Trên đời này còn chưa có ai xứng đáng để Diệp Vấn Thiên tôi phải ngưỡng mộ. Diệp Vấn Thiên tôi sinh ra vốn không phải là dòng suối tầm thường, mà là ngọn núi cao nhất thế gian này. Từ Á Tiêu. Vấn Thiên, anh điên rồi. Như Yên, mau đi thôi, đừng để ý đến anh ta nữa. Anh ta muốn bỏ mạng thì cứ để anh ta bỏ mạng, nhất định đừng để liên lụy đến chúng ta. Anh dám gọi thẳng tên của tổng trưởng Từ, anh thật sự không xứng. Cậu mù mắt rồi sao? Tổng trưởng Từ, đây là đang làm gì vậy? Tổng trưởng Từ, cút ngay cho tôi. Xong rồi, Như Yên, tổng trưởng Từ thật sự nổi giận rồi. Ngay cả Diều Bang và người nắm quyền ở Tô Giới Pháp cũng bị đánh rồi. Chúng ta mau chóng rời khỏi đây, không thể dính líu đến anh ta thêm nữa. Như vậy Diệp Vấn Thiên sẽ liên lụy. Cả hai nhà chúng ta đều phải chôn cùng. Vấn Thiên, dù cho anh đã yêu người phụ nữ khác, nhưng Bùi Như Yên tôi vẫn nguyện ý cùng anh bỏ mạng. Từ Á Tiêu, tổng trưởng Thượng Hải, bái kiến đại ca. Đại ca, chuyện này
Rốt cuộc là thế nào vậy? Không thể nào. Xong rồi. Sao có thể như vậy? Thiên ca, Từ Á Tiểu đến muộn, xin thiên ca trách phạt. Nếu ông đến sớm hơn thì sao tôi có thể thấy được đám quyền quý dưới trướng tổng trưởng Từ oai phong đến nhường nào chứ? Thiên ca, chuyện này là do tôi có lỗi. Tôi nhất định sẽ cố gắng hết sức cho thiên ca một lời giải thích thỏa đáng. Mời thiên ca lên thượng tọa tĩnh quán. Thượng tọa? Không dám. Đây là long tọa, không phải là nhân vật quyền thế ngập trời ở Thượng Hải, không phải là người trên vạn người thì không thể ngồi. Nếu tôi mà ngồi, e rằng sẽ gây nên sự phẫn nộ của quần chúng. Từ Á Tiểu tôi ở đây, tôi xem ai dám. Thiên ca, xin mời thượng tọa. Tốt. Vậy thì tôi xin mạn phép không từ chối. Hôm nay kẻ nào bất kính với thiên ca, tôi sẽ tính sổ hết. Tổng trưởng Từ, cậu ta đã biến mất khỏi giang hồ nhiều năm, dưới tay cũng không còn thế lực gì. Còn ngài mới là vị vua thực sự của Thượng Hải này. Đây là ý gì? Nếu như ông muốn ngồi lên bảo tọa của giáo chủ, huynh đệ tuyệt đối dốc sức tương trợ. Người đâu? Lôi hai tên này xuống cho tôi. Vâng. Tổng trưởng Từ, đây là làm gì vậy? Ông tưởng rằng cha con ông những năm nay làm những chuyện dơ bẩn với người Đông Dương. Lão tử không biết chắc hôm nay lại dám ở trước mặt thiên ca giở trò thị phi. Các người thật đáng bỏ mạng. Lôi hai tên đó ra ngoài, phế cho tôi. Đại ca, đại ca, đại ca, đại ca, đại ca, đại ca, đại ca. Như Yên, em thấy chưa? Anh chưa từng lừa dối em. Anh đã nói rồi, Bùi gia có được ngày hôm nay là nhờ vào anh. Anh đã nói rồi, Từ Á Tiểu ông ta có thể ngồi lên vị trí tổng trưởng Sở Thượng Hải là do anh nâng đỡ. Anh đã nói rồi, anh có thể quang minh chính đại bước vào sảnh yến tiệc này. Anh đã nói rồi, bọn chúng muốn chặn đường sống của anh còn chưa đủ tư cách. Nói sảnh yến tiệc hôm nay chính là vì anh mà bày ra. Anh thật sự chưa từng lừa dối em. Nhưng bất kể anh có thân phận cao đến đâu, quyền thế lớn đến đâu, cũng không thể thay đổi được kết cục. Chúng ta đã ly hôn. Đúng, gạo đã nấu thành cơm rồi. Vì sao? Sao anh cứ không nói cho chúng tôi biết chứ? Rõ ràng chỉ cần anh nói cho chúng tôi biết, sự việc đã không thể phát triển thành như vậy. Tôi đã nói rồi, các người tin không? Anh bớt ở đó mà mạnh miệng đi. Như Yên bao nhiêu năm nay đối với anh tốt như thế nào? Anh muốn làm gì, cô ấy đều luôn âm thầm ủng hộ anh. Bất kể người khác nhìn anh như thế nào, cô ấy vẫn luôn tin tưởng anh. Anh có tư cách gì mà trách móc cô ấy? Diệp Vấn Thiên, anh rốt cuộc có phải là đàn ông không vậy? Câm miệng. Cô mà còn nói thêm một câu nữa, tôi sẽ lấy mạng của cô ngay bây giờ. Cô, Đỗ tiểu thư, hôm nay cô thật quá đáng. Anh trai cô có biết không, năm đó nếu không nhờ đại ca giúp đỡ, Đỗ gia các người tính là cái thá gì? Cũng xứng ngồi ở vị trí cao, cũng xứng sở hữu thành bằng lớn mạnh như vậy sao? Năm đó tôi bị kẻ thù truy sát đến tận bến Thượng Hải, bốn bề đều là địch. Sợ liên lụy đến em, chỉ có thể dùng thân phận người bình thường lặng lẽ bảo vệ em 8 năm. Như Yên, hôm nay thứ đứt đoạn không chỉ là miếng ngọc này, mà còn là tình cảm giữa chúng ta. Em là một người phụ nữ tốt, ân tình của em đối với anh, Diệp Vấn Thiên anh, cả đời này cũng không quên. Quãng đời còn lại, chúc em hạnh phúc. Vấn Thiên, cảm ơn anh đã bảo vệ em 8 năm. Ân tình của anh, cả đời này em cũng không trả hết. Nhưng em hy vọng anh hạnh phúc. Các người còn gì muốn nói nữa không? Tổng trưởng Từ, chuyện tối nay chỉ là hiểu lầm. Hiểu lầm? Đúng, hiểu lầm. Đều là hiểu lầm. Tổng trưởng Từ, tranh chấp hôm nay là do Diều Bang và một tay Bùi gia gây nên. Chúng tôi từ đầu đến cuối đều không định tham gia vào. Nói thì nói vậy, nhưng chúng tôi quả thật cũng hành sự không chu toàn, không phân biệt rõ sự thật, đã làm phật ý đại ca của ngài William. Tôi nguyện ý xin lỗi ngài ấy. Còn có yêu cầu gì? Cô tô giới anh tại bến Thượng Hải sẽ toàn lực đáp ứng ngài, tuyệt không hai lời. Đúng vậy,
Ra theo tôi. Cũng nguyện ý xin lỗi Thiên Ca. Khu tô giới Pháp tại bến Thượng Hải cũng có thể đáp ứng mọi yêu cầu của Thiên Ca. Tính thêm cả tôi nữa, khu tô giới Mỹ tại bến Thượng Hải. Thật sự xin lỗi Thiên Ca, là tôi đã nhẹ dạ cả tin thằng phế vật của Diều Bang. Mong ngài thứ lỗi. Khổng gia Thượng Hải nguyện dốc toàn lực xin lỗi Thiên Ca. Tưởng gia Thượng Hải nguyện dốc toàn lực xin lỗi Thiên Ca. Tống gia Thượng Hải, Trần gia Thượng Hải nguyện dốc toàn lực xin lỗi Thiên Ca. Thì ra là một hiểu lầm. Nếu đã như vậy, vậy thì tôi không truy cứu nữa. Vậy thì cứ để tất cả các khu tô giới hoàn toàn biến mất đi. Thiên Ca thật là hài hước. Đúng vậy, câu nói đùa này nghe thật khác biệt. Tôi không đùa với các người. Thiên Ca, cậu có ý gì? Nghĩa đen. Thiên Ca, yêu cầu của cậu cũng quá làm khó người khác rồi. Sao? Các người làm không được sao? Thiên Ca, ý của chúng tôi là cậu muốn bồi thường gì, chúng tôi đều sẽ cố gắng hết sức để đáp ứng cậu. Xe sang, chỗ ở sang, kỳ chân dị bảo, thậm chí là sản nghiệp tô giới của chúng tôi đều có thể tặng cho cậu. Nhưng mà rút khỏi Long Quốc, các người lúc đó khi nói muốn diệt đường sống của tôi còn quả quyết hơn bây giờ nhiều. Đó đều là hiểu lầm. Cậu tưởng cậu là ai? Muốn để tô giới biến mất ở Long Quốc? Cậu là muốn khiêu khích Long Quốc và chiến tranh với đế quốc Anh sao? Chúng tôi là nể mặt tổng trưởng Từ nên mới gọi cậu một tiếng Thiên Ca. Nhưng cậu nên hiểu rõ, phạm sự đều cần chừa một đường lui. Đứng phía sau mỗi một tô giới đều là những quốc gia mạnh hơn Long Quốc rất nhiều. Ôi Li An, câm miệng cho tôi. Tổng trưởng Từ, ngài là tổng cục trưởng của Thượng Hải. Ở Thượng Hải, đương nhiên ngài là người tôn quý nhất. Nhưng việc mà cậu ta đã làm hôm nay, Thượng Hải không dung thứ. Ôi Li An, láo xược. Có biết vừa rồi cậu đang nói chuyện với ai không? Tổng trưởng Từ, phạm sự có chừng mực. Đêm này tất cả đều là do chúng tôi hành sự không chu toàn. Chúng tôi đã xin lỗi rồi, còn muốn thế nào nữa? Thậm chí sẵn lòng bồi thường để tỏ ý xin lỗi. Nhưng cậu ta muốn quét sạch tất cả tô giới. Điều này tuyệt đối không thể. William, tôi đến Thượng Hải phát triển tô giới mấy chục năm, dựa vào uy danh của đế quốc Anh. Có bao nhiêu thế lực nguyện ý làm việc cho tôi, gốc rễ sâu xa, nội tình to lớn. Vậy mà cậu ta có tư cách gì? Chỉ một câu nói đã muốn loại bỏ tô giới Anh. William tiên sinh nói đúng. Đế quốc Pháp của tôi cũng là cường quốc đứng vững trong rừng thế giới. Thằng nhóc bản địa Long Quốc dựa vào chút thế lực mà muốn đánh đổ cả tô giới. Tổng trưởng Từ, chuyện này không phải chuyện nhỏ. Nếu chỉ là nói đùa thì thôi. Nếu ngài nhất định phải coi là thật, vậy hàng không mẫu hạm của đế quốc Mỹ tôi sẽ không đồng ý đâu. Đây là Long Quốc của chúng tôi. Chẳng lẽ các người muốn gây chiến tranh sao? Tổng trưởng Từ, nghiêm trọng rồi. Chúng tôi chỉ làm yêu cầu tự vệ. Xin lỗi và bồi thường thì được, nhưng rút khỏi Long Quốc, xin hỏi chư vị ở đây có ai có thể tán đồng? Khổng gia không tán đồng. Người Tây nhận sai với Long Quốc chúng ta đã là nể mặt lắm rồi. Mọi người nên biết chừng mực. Tưởng gia cũng không tán đồng, kiên quyết ủng hộ người Tây. Chúng tôi cũng vậy, không thể tán đồng. Chúng tôi cũng không thể tán đồng. Cậu có thể khiến tổng trưởng Từ kính sợ như vậy, quả thật rất lợi hại. Nhưng cũng chỉ có vậy thôi. Vị thế tô giới, dùng lời của Long Quốc các người mà nói, chính là Thái Thượng Hoàng cũng không thể động đến chúng tôi. Anh chắc chắn như vậy sao? Không sai. Đừng quên, tô giới Anh là hoàng đế của các người, tự mình phân chia. Cho dù bỏ qua chuyện này không nói, tôi cũng tự tin có năng lực làm chỗ dựa. Còn cậu, bỏ đi sự kính sợ mà tổng trưởng Từ dành cho cậu thì còn lại gì? Một câu nói của cậu liền muốn lay động cả Thượng Hải này sao? Vậy còn tôi thì sao?
Đại ca, đã lâu không gặp, Thiếu Khanh ca. Chuyện giữa chúng ta có thể để tôi giải quyết trước đám người Tây Dương này, rồi mới tính sổ được không? Phân phó xuống. Trong vòng 3 phút, khiến cho Tô Giới Anh biến mất khỏi Thượng Hải. Vâng. Các người dám. William, nếu như anh sớm một chút rút khỏi Thượng Hải, có lẽ còn có thể giữ lại một đường sinh cơ. Nhưng sự việc đã đến nước này, Tô Giới Anh là không giữ được nữa rồi. Rốt cuộc cậu ta là ai? Cậu lại là ai? Phải biết rằng nơi này không chỉ có Tô Giới Anh, còn có Tô Giới Pháp Mỹ, Tô Giới Đế quốc Pháp. Nguyện cùng Tô Giới Anh đồng tiến thoái. Tô Giới Đế quốc Mỹ nguyện cùng Tô Giới Anh đồng tiến thoái. Rất tốt. Nếu như ba đại Tô Giới Thượng Hải muốn cùng nhau tiến thoái như vậy, vậy thì cùng nhau thanh toán luôn đi. Xem ra cậu nhất định muốn làm đến cùng rồi. Đủ rồi, nhịn các người lâu lắm rồi. Ba người các người lần nào cũng bất kính với thiên ca của tôi, muốn bỏ mạng sao? Tổng trưởng Từ, chẳng lẽ các người thật sự muốn vì cậu ta mà đối địch với tất cả Tô Giới ở Thượng Hải sao? Các người nhớ kỹ, Long quốc tôi trên 9.600.000 km vuông đất này, thiên ca tôi muốn diệt ai, ai có thể ngăn cản được? Quốc gia của chúng tôi so với Long quốc nghèo yếu của các người mạnh hơn nhiều. Cậu ta trừ phi có bối cảnh đỉnh cấp gì đủ để trấn áp một đời. Nếu không, muốn tôi rút lui khỏi Tô Giới, tuyệt đối không thể. Tuyệt đối không thể. Tuyệt đối không thể. William tiên sinh, không xong rồi. Có người không rõ thân phận ở Tô Giới Anh của chúng ta đại khai sát giới, mục tiêu chỉ là người của đế quốc Anh. Cậu đang nói cái gì vậy? Bây giờ tin rồi chứ? Anh ta muốn các người biến mất thì các người phải biến mất. Các người rốt cuộc là ai? Lại dám lấy mạng người ở Thượng Hải như vậy? Không sợ gây ra chiến tranh giữa hai nước sao? Xem cho kỹ. Đây là cái gì? Cái gì? Giáo chủ Côn có thể hiệu lệnh cả Thượng Hải này. Cậu là giáo chủ đại nhân. Tôi chính là giáo chủ. Anh ta từng là đại ca của tôi. Anh ta muốn các người biến mất khỏi bến Thượng Hải. Các người cảm thấy các người còn có thể ở lại Long quốc sao? Đại ca của giáo chủ, khó trách tổng trưởng Từ sẽ bảo vệ cậu đến mức này. Lần này là William tôi đã nhìn lầm người. Tô Giới Anh của tôi xong rồi. Tiên sinh William, Long quốc có người như vậy. Ngày phục hưng đã gần kề rồi. William tôi nguyện dẫn dắt Tô Giới Anh rời khỏi bến Thượng Hải. Nhưng tôi vẫn còn một chuyện muốn nhờ. Khẩn cầu thiên ca giơ cao đánh khẽ. Bến Thượng Hải vẫn còn một số đồng bào, họ vô tội, xin cậu tha cho họ. Được, trừ những kẻ làm điều gian ác. Chấp nhận. Cảm ơn thiên ca. Còn các người, chúng tôi nguyện rút khỏi bến Thượng Hải. Chỉ cầu thiên ca có thể cho người dân thường của hai nước chúng tôi một con đường sống. Tưởng ra bến Thượng Hải nguyện tự diệt đường sống. Chỉ cầu thiên ca cho đám hậu bối tưởng ra một con đường sống. Khổng gia bến Thượng Hải nguyện tự diệt đường sống. Cầu thiên ca cho Khổng gia hậu bối lưu lại chút đường sống. Chúng tôi nguyện tự đoạn đường sống. Chỉ cầu thiên ca cho đám vãn bối trong nhà một con đường sống. Các người còn không mau cảm ơn thiên ca ân không lấy mạng, mau chóng rời đi. Tạ giáo chủ. Đại ca, cách làm này có vừa ý không? Cậu làm như vậy là muốn tôi tha mạng cho cậu sao? Chỉ là đáp lại tấm lòng mà thôi. Cảm tạ đại ca, năm đó đã cứu tôi. Chuyện này xem như huynh đệ tôi báo ân. Thiếu Khanh ca, anh nói gì vậy? Đồ xúc sinh nhà cậu. Chuyện hối hận nhất đời này của tôi chính là không lấy mạng của cậu trước khi lấy mạng đám quỷ Nhật Bản kia. Đáng tiếc, chúng ta đều đã không thể quay lại như trước nữa rồi. Tôi đã không còn là cái thằng ngũ đệ không có gì trong tay nữa rồi. Anh cũng không còn là cái người mà tôi cần phải ngưỡng vọng cả đời nữa rồi. Cho nên bây giờ cậu đang giúp người đông doanh làm việc. Không sai. Tại sao cậu lại làm giả giáo chủ Côn? Làm giả? Các vị, anh ta nói cây giáo chủ Côn này của tôi là đồ giả.
Diệp thiếu gia, xúc phạm giáo chủ Côn chính là tội bỏ mạng. Nể tình trước đây, tôi có thể tha cho anh không bỏ mạng, nhưng cẩn thận họa từ miệng mà ra. Thiếu Khanh ca, anh nói gì vậy? Im miệng, chỗ này không có phần cho cô nói. Cô là cảm thấy anh ta ly hôn rồi, cô lại có cơ hội trèo lên rồi, có phải không? Anh nói bậy. Diệp Vấn Thiên, tôi hỏi anh, Quỷ Hoàn Quốc Cương ở đâu? Liên quan gì đến cậu? Đừng có giả ngốc với tôi. 8 năm trước, tôi đến Đông Doanh đoạt được thanh đao này, không ngờ lại bị anh trộm mất. Bây giờ giao ra đây, tôi có thể tha cho anh không bỏ mạng. Phải nói rằng, cậu không chỉ là một tên lính tốt của người Đông Doanh, mà còn là một kẻ điêu ngoa đảo ngược trắng đen. Nhưng đáng tiếc, thanh đao này, cả đời này cậu đừng hòng thấy lại. Anh, bây giờ tôi lấy thân phận giáo chủ ra lệnh cho anh trả đao lại cho tôi. Thật là nực cười. Tôi thấy cậu là diễn kịch đến nghiện rồi phải không? Cầm một giáo chủ Côn giả ở đây hù dọa ai? Giáo chủ Côn thật ở đây này. Cái gì? Sao lại có 2 giáo chủ Côn? Rốt cuộc là chuyện gì? Dám ở Thượng Hải sử dụng giáo chủ Côn giả mạo xưng giáo chủ, không sợ bị chu diệt cả nhà sao? Còn phải nói sao? Chắc chắn là cây của con rể bị Bùi gia dùng bỏ kia là giả rồi. Thằng nhãi này lần này chắc chắn thảm rồi. Thẩm Tiểu Mạn, Từ Á Tiêu, các người nói xem, 2 giáo chủ Côn này, cây của tôi là giả hay cây của anh ta là giả? Cái này tốt, tốt lắm, rất tốt. Tôi xem ai ở đây mạo xưng giáo chủ. Trời, Long Môn Tam Đại Bang chủ hôm nay lại tề tiệu đông đủ. Long Môn Tam Đại Bang hội, ngay cả tổng trưởng Từ cũng không dám trêu vào. Xem ra hôm nay nhất định sẽ có một màn kịch lớn kinh thiên động địa trình diễn. Đại hội giáo chủ quý vị, xem ra là muốn xuất chân long rồi. Long Môn Đỗ Nam Thành, Diệp Lâm Tuân, Trần Quán Kiệt bái kiến giáo chủ. Có người ở đây khi xưa diệt tổ, tại đại điển quy hồi giáo chủ, mạo xưng giáo chủ. Đây không chỉ là lấy Long Môn làm địch, mà còn lấy Thượng Hải làm địch. Không lấy thịt cậu ta ra, khó mà dẹp yên cơn giận của mọi người. Chư vị, hôm nay Long Môn làm việc, những người không liên quan khác mau chóng rời đi. Chư vị, mời. Long Môn Bang quy nghiêm ngặt, nói một là một, nói hai là hai. Gã phu xe kéo này hôm nay e rằng sẽ bỏ mạng không có chỗ chôn thân. Đúng vậy Tưởng huynh, chúng ta vẫn nên mau chóng rời đi thôi, tránh lát nữa đao kiếm vô tình, súng không có mắt, làm bị thương chúng ta, vậy thì không hay đâu. Đi thôi, đi. Giang Thiếu Khanh, Thiên ca đối với anh có ân cứu mạng. Năm đó ở quê nhà, nếu không phải Thiên ca, im đi, đâu phải tôi bảo anh ta làm thế. Giờ còn nói chuyện này làm gì? Xin lỗi, tôi thật sự tò mò, cậu mang trên mình mối hận thù nặng nề như vậy, làm sao thuyết phục bản thân làm lính cho kẻ thù của mình? Trên đời này, ai nắm đấm lớn thì người đó có địa vị. Ai có địa vị, tôi theo người đó. Đế quốc Nhật Bản hùng mạnh, tôi theo đế quốc Nhật Bản. Người Đông Doanh lợi hại, tôi theo người Đông Doanh. Anh cũng vậy thôi. Lúc đầu tôi kết nghĩa với anh đừng tưởng rằng tôi thật sự là vì nhân cách cao đẹp của anh đấy. Nực cười. Địa vị của tôi là do chính hai tay tôi tạo dựng nên, không phải do quỳ gối mà có. Chỉ riêng điểm này thôi, cậu đã không có tư cách so với tôi. Bây giờ tôi ở bến Thượng Hải, có vinh hoa phú quý hưởng không hết, có bạc trắng tiêu không xuể, thù nhà nợ nước, liên quan gì đến tôi? Đồ khốn kiếp, ở Long Quốc chúng ta còn chưa tới lượt các người tác quái. Đồ khốn kiếp, liếm người Đông Doanh, liếm đến mức này, ông đây lấy mạng cậu. Bỏ xuống cho tôi.
Tôi đang làm việc cho người đông doanh. Anh mà dám động vào tôi là đối đầu với cả đông doanh đấy. Anh dám không? Long môn bang quy điều thứ nhất: kẻ bán nước cầu vinh, bỏ mạng dưới vạn đao. Long môn bang quy điều thứ hai: kẻ dưới phạm thượng, khi xưa diệt tổ, bỏ mạng dưới tam đao lục độc. Long môn bang quy điều thứ ba: kẻ phản bội đồng môn, huynh đệ tương tàn, lấy mạng không tha. Giang Thiếu Khanh, cậu đáng bỏ mạng vạn lần. Hôm nay tôi vừa là chấp hành gia pháp, cũng là thay trời hành đạo. Giang Thiếu Khanh, lạnh bỏ mạng. Chúc mừng thiên ca, Trần Long quý vị. Tái trưởng Thượng Hải, đứng lên đi. Tiểu Mạn, lát nữa tôi đến nhà Bùi gia tìm Như Yên giải thích đầu đuôi sự việc. Cô ở lại cùng các bang chủ thu xếp mọi việc. Lát nữa đến tìm tôi, chúng ta cùng nhau bàn bạc đại kế thảo phạt nông doanh. Nhưng mà cái gì mà nhưng mà? Bùi Như Yên, rốt cuộc cô tiện nhân đến mức nào vậy? Cô ở bên cậu ta 8 năm, cậu ta vứt bỏ cô như vứt một chiếc giày rách. Cô không những không hận cậu ta, cô còn banh cậu ta. Tôi bị người ta. Chúng tôi bị thương như thế nào? Ai đánh? Chính là cậu ta, Diệp Vấn Thiên. Còn không phải là vì thay cô đòi lại công đạo sao? Cô đúng là đồ vô lương tâm. Cháu, Như Yên, thôi đi, cứ để Diệp Vấn Thiên đi. Chúng ta đã nhân nghĩa hết mực rồi. Không được, con phải đi tìm anh ấy về. Như Yên, con quay lại cho mẹ. Vấn Thiên, anh còn đến đây làm gì? Anh đi mau, đừng sợ, anh đến để giải thích với họ. Cậu còn dám đến đây? Cậu còn mặt mũi nào đến đây? Chẳng lẽ cậu còn muốn trước khi bỏ mạng lôi chúng tôi xuống nước? Vấn Thiên, anh không sao chứ? Không sao, trước khi bỏ mạng. Ý gì? Họ Diệp kia, bất kể là cậu đã trốn ra bằng cách nào, tóm lại, bây giờ cậu mau rời khỏi nhà chúng tôi. Nếu không, đừng trách chúng tôi không khách khí. Lão tử bây giờ sẽ không khách khí với cậu. Đủ rồi. Cha làm gì vậy? Bây giờ cha còn muốn bảo vệ cậu ta. Diệp Vấn Thiên, Bùi gia đối đãi với cậu không tệ. Trước đây chúng tôi đúng là đã từng nói với cậu vài lời cay nghiệt. Đó cũng là vì bất đắc dĩ. Nhưng cậu cũng thật sự là vô dụng mà. Tôi thấy cậu vẫn nên đi mau. Chuyện đánh bọn họ coi như xong đi. Ông nội, sao có thể bỏ qua như vậy được? Cháu, đúng. Bây giờ cậu ta đã là một người bỏ mạng rồi. Con còn có thể làm gì cậu ta? Lỡ như người khác mà tưởng chúng ta là đồng đảng của cậu ta, vậy thì cả Bùi gia đều phải chôn cùng với cậu ta. Mọi người đang nói gì vậy? Sao tôi nghe không hiểu gì cả? Anh bớt giả vờ đi. Diệp Vấn Thiên, anh mạo danh giáo chủ sống không qua hôm nay đâu. Mạo danh giáo chủ. Bây giờ cả Thượng Hải này đều lan truyền rồi, Giang Thiếu Khanh mới là giáo chủ thật sự, còn anh chỉ là một kẻ mạo danh. Diệp Vấn Thiên, thật lòng mà nói, tôi có chút bội phục cậu rồi đấy. Ngay cả những nhân vật lớn như Tổng trưởng Từ cũng bị cậu xoay như trong chóng. Các người nghe tin đồn từ đâu vậy? Lúc nãy yến tiệc các người không đi sao? Tôi khinh. Chính là vì yến tiệc vừa rồi chúng ta đều đã đi. Bây giờ mới thấy anh đáng sợ đến mức nào, ghê tởm, tâm cơ sâu đến mức nào, gan lớn đến mức nào. Diệp Vấn Thiên, nhân lúc bây giờ còn cơ hội, nhanh đi đến phòng bắt giữ tự thú đi. Biết đâu còn giữ được toàn thây. Cậu cười cái gì? Biết mình sắp bỏ mạng đến nơi nên phát điên rồi ấy mà. Cũng là một người đáng thương. Suy cho cùng thì cũng là vì thân phận của cậu ta nên mới khiến cậu ta quá tự ti. Vậy nên mới không từ thủ đoạn làm ra chuyện ngu ngốc, muốn gây sự chú ý của người khác ấy. Vấn Thiên, anh cười cái gì? Như Yên, em không cảm thấy tất cả những chuyện này đều rất buồn cười sao? Thọ yến ngày đó, tôi vì Bùi gia đã dâng lên quà mừng trị giá 1 tỷ đồng đại dương, kim cương, vàng thỏi, đại dương, bày ở trước mặt các người không tin. Hôm nay, cả Thượng Hải này lại đều phục dưới chân tôi. Nhưng không biết từ đâu, nghe được một câu đồn nhảm, lại đinh ninh tôi đang giả dối, tráo trở. Các người cho rằng cả Thượng Hải này đều giống như các người đều là lũ ngốc sao? Cho dù bọn họ là lũ ngốc, cũng không đến lượt loại phế vật như cậu ở đây chỉ trỏ. Bùi gia không nợ cậu. Cậu ta không nói cháu còn quên mất. Ông nội, Triệu ca hôm đó nói người giám định hôm nay sẽ đến.
Lát nữa ông ta mà dám định, nhất định có thể vả mặt tên phế vật này. Tại hạ Trương Khải Dịch nhận ủy thác của người khác đến đây giám bảo. Trương đại sư hoan nghênh. Tiểu Phỉ, mau đi rót trà. Trà thì không cần uống đâu. Trương Khải Dịch, đệ nhất đại sư giám bảo của Long Quốc. Bùi gia chủ mau giám bảo đi. Đang bận mà, xong việc còn phải đi nữa. Vẫn mong ngài cho mở mang tầm mắt. Cả nhà các người xem tôi là người gì vậy? Mấy thứ chất đống lung tung này còn có tư cách để tôi giám định sao? Trương đại sư, ngài đừng giận. Mấy thứ này đều là do thằng con rể kia của tôi lấy về lừa người đấy. Lúc đó cũng không phân rõ. Bây giờ cơ bản có thể khẳng định đều là đồ giả cả. Hôm nay mời ngài đến chính là muốn để ngài xác nhận lại một chút. Láo nháo, chờ đã. Sao? Còn có việc gì sao? Diệp Vấn Thiên, không được vô lễ. Trương đại sư là đệ nhất đại sư giám bảo của Long Quốc, là quý tân tôi đặc biệt mời đến. Nếu hôm nay cậu dám mạo phạm ông ấy, tôi nhất định không tha cho cậu. Thôi đi Vấn Thiên. Đến đây rồi. Trương tiên sinh, không xem qua những thứ này một cái, e rằng những người này trong lòng không cam tâm đâu. Cậu là Trương đại sư, cậu ta chính là chủ nhân của đống rác này. Một thằng nhãi kéo xe hoàng bao thối tha, toàn lời nói dối, da mặt còn dày hơn cả tường thành. Trương đại sư, ngài giúp xem thử đi, để chúng tôi cũng tiện vả vào mặt tên phế vật này. Lãng phí thời gian. Cậu xong rồi. Diệp Vấn Thiên, Trương đại sư ra tay, mọi âm mưu quỷ kế của cậu sẽ bị vạch trần ngay thôi. Tôi xem cậu còn làm bộ được đến khi nào. Tôi ngược lại muốn xem thử da mặt của anh rốt cuộc dày đến mức nào. Đại sư, ngài xem. Đây là... Để ngài chê cười rồi. Câm miệng. Đường kim mũi chỉ và vật liệu của áo cưới này là Hoàng thất Nhật Bất Lạc mới có tư cách sử dụng. Còn có vương miện này, mắt của tôi, lão phu cả đời chưa từng thấy viên kim cương lớn như vậy. Trương đại sư, ý của ngài là cái này là thật sao? Nói nhảm. Chẳng lẽ ông còn nghi ngờ con mắt của tôi sao? Hoa Thị Bích, cái này cũng là thật sao? Không đúng. Không đúng sao? Vậy thì là giả rồi. Thật thú vị. Tôi đã nói rồi mà, sao có thể là thật được chứ? Hoa Thị Bích, mỹ ngọc có chất liệu tốt, trăm năm khó gặp, sao có thể xuất hiện ở cái loại địa phương này chứ? Có điều, theo kinh nghiệm của lão phu, xác thực là thật đấy. Trời, cái này, đây quả thực là bảo vật truyền đời. Là thật sao? Không ngờ ở Bùi gia nhỏ bé của các người lại được thấy loại chân bảo tuyệt thế này. So với mỹ ngọc này, vàng thỏi, bạc nén đều trở nên ảm đạm thất sắc. Không thể nào. Diệp Vấn Thiên cậu ta chẳng qua chỉ là một thằng kéo xe hoàng bao thối tha, sao có thể tặng món quà chân quý như vậy? Tôi không tin. Chuyện này không phải thật. Tôi cũng không tin. Đúng, đều là giả. Đều là giả. Chẳng lẽ các người cho rằng tôi đang nói dối sao? Nhưng đều là thật đấy. Không ngờ hôm nay tôi thấy được bảo vật còn nhiều hơn cả một đời tôi đã từng thấy nữa. Những thứ này đều là cậu tặng sao? Đương nhiên. Những thứ này đó đều là sính lễ do Diều Bang tặng cho nhà Khả Phỉ chúng tôi. Đương nhiên là thật hết rồi. Các người nhìn xem, tôi bị cái tên vô dụng này làm cho tức đến hồ đồ rồi. Những món quà này vốn dĩ là Hoàng thiếu gia tặng cho Khả Phỉ nhà chúng ta. Đúng, chính vì là Chiêu ca tặng cho nên mới là thật. Tôi nói cả nhà các người đủ vô liêm sỉ rồi đấy. Cậu nói cái gì? Vừa nãy các người đối với những món quà này còn ra sức bôi nhọ, thậm chí còn muốn vứt đi như rác. Bây giờ biết là thật rồi, vậy mà lại muốn chiếm làm của riêng. Ít ra cũng phải biết xấu hổ chứ. Cậu quản được chắc. Những thứ này đều là của tôi. Tôi muốn xử lý thế nào thì tôi xử lý thế ấy. Những thứ này không phải của cô, cũng không phải của cậu ta, là của Như Yên nhà chúng tôi. Cái gì? Cậu lại đang nói cái quỷ gì thế? Chuyện này thì có liên quan gì đến con bé chứ? Có phải các người quên thanh đao kia rồi không? Là Như Yên mở khóa mật mã. Nếu như những thứ này thật sự là của Bùi Khả Phỉ, vậy thì cô ta sao lại không biết mật mã của thanh đao kia chứ? Cái mật mã kia
Mở được ra cũng chỉ là trùng hợp thôi. Chỉ là thử mò ra thôi. Cô, đồ vô liêm sỉ, đồ mặt dày. Cô mới vô liêm sỉ. Thôi đi. Bất kể là của Như Yên hay là của Khả Phỉ, đều là của Bùi gia chúng ta. Đừng có ầm ĩ nữa. Đúng đấy. Cha, những thứ này đều là thật. Vậy thì đáng giá bao nhiêu tiền chứ? Nếu như đem bán hết, vậy thì gia sản Bùi gia chúng ta ít nhất cũng phải tăng gấp 10 lần đấy. Trương đại sư, cái này rốt cuộc đáng giá bao nhiêu tiền vậy? Tục tĩu. Những món quà này sao có thể dùng tiền để đo đếm chứ? Nếu thật sự muốn bán 1 tỷ đồng đại dương, hoặc hơn thế nữa. 1 tỷ đồng đại dương. 1 tỷ đồng đại dương. Bảo bối rơi vào tay các người cũng chỉ là lãng phí. Lão phu đi đây. Đại sư, xin đi thong thả. Sao cậu còn chưa đi? Trước khi bỏ mạng, còn muốn đến Bùi gia ăn trực một bữa cơm. Đã lớn tuổi như vậy rồi, tôi không tin ông không phân biệt được những thứ này thuộc về ai. Vội vàng đuổi tôi đi như vậy là sợ tôi đem những thứ này thu về đấy sao? Láo xược. Diệp Vấn Thiên, sao cậu lại nói chuyện với ông nội như thế? Những người kia nói rất rõ ràng rồi. Những lễ vật này đều là do thiếu gia Diệp gia ở kinh đô đưa tới. Còn có thanh đao kia là do Vấn Thiên dẫn dắt mới mở ra được. Rõ ràng là ý cô là đại thiếu gia Diệp gia cao cao tại thượng ở kinh đô sẽ tặng cho tên phế vật này món quà quý giá như vậy sao? Nhưng mà Đỗ tiểu thư, người hôm đó đến tặng quà thật sự là người Diệp gia ở kinh đô. Sao cô chắc chắn vậy? Diệp gia kinh đô là người mà Thanh Bang tôi cũng không với cao nổi. Sao lại có thể tặng cho một Bùi gia nhỏ bé món quà quý giá như vậy? Lúc đó chúng tôi cũng thấy kỳ lạ. Vì chuyện này còn tranh luận rất lâu. Đúng vậy, đó là vì Hoàng bang chủ Thế Sương của Diều bang là bạn tốt của Diệp thiếu gia. Cậu lại cười cái gì? Hoàng Thế Sương cũng xứng làm bạn của tôi sao? Diệp Vấn Thiên, cậu cho rằng mình nhiều giận quá rồi, không sợ cắn nữa hả? Hoàng bang chủ cũng là người mà cậu có thể bàn luận sao? Dưới trướng Hoàng bang chủ có mấy ngàn người đó, so với ông ta, cậu còn không bằng con kiến. Cô hỏi bọn họ xem, ngày vừa nãy Hoàng Chiêu và Hoàng Thế Sương giống như động vật, quỳ xin tôi tha trước mặt tôi. Mọi người nói xem, ai mới là con kiến? Cậu ta nói thật đó. Không thể nào. Không thể như vậy được. Đừng gọi nữa, sẽ không ai nghe máy đâu. Ý cậu là gì? Trong bữa tiệc vừa nãy, Từ Á Tiêu đã xử phế 2 người tại chỗ. Cô nói xem, bọn họ còn nghe điện thoại được không? Cậu nói bậy. Đừng kích động, anh ta lừa cô đó. Vừa rồi tại đại điển quy hồi giáo chủ, anh ta mạo danh giáo chủ lừa gạt tất cả mọi người. Cha con Hoàng Chiêu bị bắt đi rồi, giáo chủ mới đã đến rồi, chắc chắn đã thả bọn họ ra rồi. Đúng đó. Khả Phỉ, đừng vội, đến đây. Khả Phỉ, cậu ta căn bản không phải là giáo chủ, căn bản không có quyền quyết định sự sống của Hoàng Chiêu. Hoàng Chiêu là nhân vật lớn, không nghe máy cũng là chuyện bình thường, đúng không? Ngồi đi. Đừng tin cậu ta, Diệp Vấn Thiên. Đồ khốn kiếp, xem con gái tôi bị cậu chọc tức kìa. Vấn Thiên, đừng lãng phí thời gian nữa, đi nhanh thôi. Như Yên, em đi ra đây với anh một lát, anh có chuyện muốn nói với em. Đừng đi Như Yên, anh ta bây giờ là tội phạm bị truy nã đó, cậu đi theo anh ta chắc chắn không có chuyện tốt đâu. Đúng vậy Như Yên, cậu ta là người như thế nào con cũng thấy rồi đó, đến người thân cũng đánh. Cái loại vũ phu này con còn gì để nói với anh ta nữa. Trước khi các người chỉ trích tôi, phiền các người làm ơn tìm hiểu rõ đầu đuôi sự việc đã. Tại sao tôi lại đánh bọn họ? Cho dù vì sao thì cũng không thể đánh. Bùi gia nuôi cậu 8 năm, cậu không có tư cách đó động thủ đánh người. Nói rất đúng. Cho dù Bùi gia nuôi một con chó còn biết cảm ơn đấy. Nuôi cậu 8 năm, cậu quả thực là không bằng cả động vật. Đại bá, bác nói cái gì vậy? Đúng đó, cô vừa ly hôn với nó liền ở bên ngoài cùng hồ ly tinh lăng nhăng rồi. Quan trọng nhất là cậu ta trộm ngọc của cô. Chúng tôi nói nó vài câu, cậu ta liền giận quá hóa xấu hổ, động tay động chân với chúng tôi. Ngọc bội đó là tôi tặng cho Như Yên, là tín vật định tình của tôi và Như Yên.
còn là di vật duy nhất của mẹ tôi, bị các người làm vỡ rồi. Đánh các người là còn nhẹ đấy. Vấn Thiên, vậy anh lấy đi tín vật định tình. Tại sao lại không nói với em một tiếng? Anh lấy đi. Chẳng phải là do bọn họ trả lại cho anh sao? Cái gì? Cha, mẹ, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Uyển Thanh, chuyện này cậu cũng biết phải không? Như Yên, cậu nghe tôi nói, tôi làm vậy là vì tốt cho cậu. Loại phế vật như Diệp Vấn Thiên, cậu đi theo anh ta sẽ không có kết cục tốt đâu. Chúng ta là bạn tốt, tôi sẽ không hại cậu đâu. Nếu cậu thật sự coi tôi là bạn, thì không nên can thiệp vào hôn nhân của tôi. Cậu có quyền gì làm như vậy? Tôi hiểu rồi. Các người thật là to gan lớn mật. Vấn Thiên, xin lỗi. Trước đây đều là em trách lầm anh. Là anh sai. Anh cũng không nên nghi ngờ em. Cậu buông ra cho tôi, tránh xa con gái tôi ra. Mẹ làm cái gì vậy? Vấn Thiên không có phản bội con. Như Yên, cậu tỉnh lại đi. Anh ta ở Đại Điển phạm phải nhiều chuyện như vậy, đã là một người sắp bỏ mạng rồi. Có phản bội hay không thì có thể làm sao nữa. Như Yên, theo cha thấy, Đỗ tiểu thư nói đúng. Con may mắn là đã ly hôn với cậu ta, nếu không thì con sẽ bị Diệp Vấn Thiên hại bỏ mạng đấy. Đúng vậy. Chỉ cần có thể ở cùng anh ấy, sống hay bỏ mạng thế nào, con đều chấp nhận. Xin các người đừng can thiệp vào hôn nhân của con nữa. Vấn Thiên, chúng ta đi. Không. Như Yên, bọn họ vì chia rẽ chúng ta, dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy. Hôm nay anh không vả mặt bọn họ. Anh không phải là Diệp Vấn Thiên. Vả mặt chúng tôi. Nực cười. Diệp Vấn Thiên, nếu anh thật sự là đàn ông, anh nên rời khỏi Như Yên đi. Muốn đi đâu thì đi. Chẳng lẽ anh muốn lôi kéo Như Yên cùng anh đi bỏ mạng sao? Nói đúng đấy. Tình cảnh của cậu bây giờ có tư cách gì ở bên Như Yên, còn nói gì đến tương lai nữa? Cha, mẹ, con biết cha mẹ luôn chê bai Diệp Vấn Thiên. Không có xuất thân, không có bối cảnh, không tiền, không quyền, vô dụng. Nhưng sự cố gắng của anh ấy, con luôn nhìn thấy. Tuy rằng có lúc cũng khiến người ta thất vọng, nhưng anh ấy luôn nỗ lực thử thay đổi vì con. Cha, mẹ, con xin cha mẹ cho chúng con một cơ hội, cho chúng con thêm chút thời gian. Tin tưởng chúng con nhất định sẽ không làm cha mẹ thất vọng đâu. Xin cha mẹ đó. Như Yên, đủ rồi. Không phải là chúng ta không cho cậu ta cơ hội, mà là người ngoài kia. Cậu ta gây ra họa lớn như vậy, cái bùi da nhỏ bé của chúng ta gánh không nổi đâu. Việc ly hôn của anh và Như Yên là do một tay tôi sắp đặt là đúng. Nhưng vừa ly hôn xong, có phải anh ở bên ngoài lăng nhăng với người phụ nữ khác không? Nói đúng đấy. Tôi đã sớm nhìn ra cậu là đồ bỏ đi. Từ ban đầu, nguyên nhân khiến hai người ly hôn chẳng liên quan gì đến Diệp Vấn Thiên. Đồ vô dụng nhà cậu cả. Bùi ra, chấp nhận đồ vô dụng, nhưng tuyệt đối không chấp nhận đồ bỏ đi vô liêm sỉ. Diệp Vấn Thiên đó không biết xấu hổ. Sau khi ly hôn với con, liền lập tức bộc lộ bản chất, ở bên ngoài lén lút với người phụ nữ khác. Loại đàn ông này, con còn cần cậu ta làm gì? Các người muốn chia rẽ chúng tôi, có thể nói thẳng ra, không cần phải biện chuyện như vậy chứ. Chẳng lẽ không phải sao? Anh và Thẩm Tiểu Mạn có phải mờ ám không? Là bà chủ Bách Lạc Môn, Thẩm Tiểu Mạn đó sao? Thằng nhãi này tướng mạo thì không ra gì, nhưng mà chơi cũng ra gì đấy nhỉ? Mọi người nói xem, có một khả năng là Diệp gia ở Kinh Đô căn bản là không tặng quà. Món quà này là Thẩm Tiểu Mạn tặng cho Diệp Vấn Thiên, còn Diệp Vấn Thiên thì lại vì nguồn gốc của những món quà này liền nói là quà của Diệp gia ở Kinh Đô tặng. Rất có thể những món quà này trị giá hơn 1 tỷ đồng đại dương, là Diệp Vấn Thiên cậu dựa vào bản lĩnh của mình mà có được sao? Tôi coi như hiểu rồi. Hóa ra là cái thứ vô dụng như cậu, không biết xấu hổ, dựa vào lưu manh bị ổi, thủ đoạn hạ lưu, lừa gạt từ Thẩm Tiểu Mạn mà có. Họ Diệp kia, chúng tôi nói có đúng không? Tôi chỉ có thể nói, mấy người nên đi khám não đi. Thật đúng là giỏi tưởng tượng đấy. Chẳng lẽ không phải sao? Anh và Thẩm Tiểu Mạn chắc chắn là quen nhau từ trước rồi. Nếu giữa hai người không có gì, vậy thì tại sao Như Yên chưa từng nghe nói đến người này? Vấn Thiên, những gì họ nói là thật sao? Không phải vậy.
Thẩm Tiểu Mạn chỉ là một người em gái của anh đã quen cô ấy từ rất lâu trước đây rồi. Hơn nữa, giữa hai chúng tôi chưa từng xảy ra chuyện gì cả. Nếu đã như vậy, vậy tại sao anh lại giấu em? Đó là vì, anh đừng có ngụy biện nữa, anh chính là có tật giật mình. Như Yên, em nghe anh giải thích, còn muốn chối cãi? Cậu xem chúng tôi là đồ ngốc hết sao? Như Yên, anh thật sự chưa từng làm chuyện gì có lỗi với em cả. Vậy con hồ ly tinh Thẩm Tiểu Mạn đó là như thế nào? Cô muốn tôi giải thích thế nào? Anh, sao anh lại đến đây? Đồ hồ ly tinh nhà cô còn dám đến đây? Uyển Thanh, sao lại nói chuyện với Thẩm tiểu thư như vậy? Thật là kỳ lạ. Đỗ bang chủ vào lúc này đến nhà chúng ta làm gì? Chẳng lẽ là đến bắt Diệp Vấn Thiên sao? Nếu không thì cô nghĩ là gì? Đỗ bang chủ và giáo chủ là anh em kết nghĩa. Diệp Vấn Thiên mạo danh giáo chủ, Đỗ bang chủ có thể bỏ qua cho cậu ta sao? Vừa nãy bảo cậu ta đi, cậu ta không đi, bây giờ thì hay rồi, muốn đi cũng không đi được. Láo xược. Có biết anh ấy là ai không? Bang chủ Thanh Bang, Đỗ Nam Thành, Long môn tiểu muội Thẩm Tiểu Mạn, bái kiến giáo chủ. Cái này không thể nào, Diệp Vấn Thiên chỉ là một tên phế vật. Sao? Im miệng. Anh lại vì anh ta mà đánh em. Tất cả mọi thứ của anh và em đều là do giáo chủ ban cho. Anh ấy là vua của cả Thượng Hải này. Em ăn nói ngông cuồng, không đáng đánh sao? Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Vấn Thiên, anh thật sự là giáo chủ của Thượng Hải sao? Không sai, bọn họ đều là thủ hạ của anh. Vậy cô ấy cũng vậy sao? Đúng vậy. Chị Như Yên, thật ra chị đã hiểu lầm rồi. Em và giáo chủ từ trước đến nay luôn trong sạch. Những việc anh ấy làm ở Thượng Hải quá nguy hiểm, cho nên luôn không nói cho mọi người biết. Trong lòng anh ấy, người quan trọng nhất vẫn luôn là chị. Giáo chủ là vị vua của Long Quốc, có một không hai trên đời. Không thể nào, tôi không tin. Chuyện này không thể nào. Bao nhiêu năm nay chúng ta vẫn luôn chèn ép cậu ta. Vậy thì Bùi gia chúng ta, cái này thật sao? Vậy thì Bùi gia các người cũng nên bị tiêu diệt rồi. Xong rồi, cậu nói xem Bùi gia chúng ta đã làm những gì. Con xem các con đã làm những chuyện tốt gì đi. Cha, chuyện này không thể trách con, đều là cô ta, chính cô ta xúi giục chúng ta ép Vấn Thiên ly hôn với Như Yên. Nếu không phải cô ta, sao con có thể làm ra chuyện ngu ngốc này chứ? Tôi hối hận quá. Một thằng con rể tốt như vậy lại bị chúng ta đẩy đi mất. Đều tại cô, Đỗ Uyển Thanh, xạo sự, chuyện ép Diệp Vấn Thiên và Như Yên ly hôn. Các người cũng tham gia vào. Dựa vào cái gì mà nói là tôi xúi giục? Em lại dám làm ra loại hành vi cầm thú này. Gieo rắc điều tiếng, tự cho là đúng, đồ không biết điều. Anh, em sai rồi. Em thật sự không biết anh ấy chính là giáo chủ. Anh không có đứa em gái như vậy. Muốn sống sót, hỏi xem giáo chủ có đồng ý hay không. Giáo chủ, tôi không phải là người, tôi đáng bỏ mạng. Tôi không nên hẹp hòi, gieo rắc điều tiếng, không nên chỉ trỏ đối với hôn sự của anh và Như Yên. Xin anh hãy tha thứ cho tôi. Uyển Thanh, mau đứng lên. Giáo chủ không lên tiếng thì tôi không đứng dậy. Tôi có lỗi với mọi người. Còn có các người nữa, mau tạ tội với giáo chủ đi. Vấn Thiên, không, giáo chủ đại nhân, là chúng tôi có mắt như mù, không biết chân long. Xin giáo chủ đại nhân tha thứ cho chúng tôi. Xin giáo chủ đại nhân tha thứ cho chúng tôi đi. Vấn Thiên, cái này được rồi, nể mặt Như Yên, tôi sẽ không so đo với các người. Cảm ơn giáo chủ đại nhân. Cảm ơn anh. Vấn Thiên, đáng lẽ là anh phải cảm ơn em mới đúng. Những năm qua đã xảy ra nhiều chuyện như vậy, nhưng anh chưa từng nói với em. Nhưng không sao, chúng ta còn có rất lâu về sau. Sau này anh sẽ đem từng chuyện một từ từ kể cho em nghe. Như Yên, em có nguyện ý chọn anh thêm một lần nữa không? Em nguyện ý. Diệp ra kinh đô đến. Bùi gia gia chủ có ở đây không? Có, tôi ở đây. Bùi lão, ngài không cần khách khí. Vấn Thiên nhà tôi những năm nay ở Bùi gia các người, đa tạ đã chiếu cố. Ngài không cần khách khí, đây đều là việc nên làm. Vấn Thiên, Diệp Vấn Thiên là con trai của ngài. Nói nhảm. Diệp Vấn Thiên thiếu gia
chính là người thừa kế của Diệp gia kinh đô, là vương giả duy nhất. Lần trước tôi đến nhà các người, lúc tặng quà, biểu đạt còn chưa đủ rõ ràng sao? Thì ra những món quà đó thật sự là Diệp gia tặng cho giáo chủ. Hoàng Chiêu gạt tôi. Tôi đã nói rồi mà, Hoàng Chiêu không phải là người tốt. Quả nhiên là bị lừa rồi. Nói những điều này còn có ích gì nữa? Ông đến đây làm gì? Đã bao nhiêu năm rồi? Cha còn chưa đến nhà con xem qua. Hôm nay không cần. Mời ông ra ngoài. Thiếu gia. Vấn Thiên, con không muốn biết về tung tích của mẫu thân con sao? Mẫu thân tôi, bà ấy còn sống. Đúng vậy. Năm đó con một mình xông đến Đông Doanh, đoạt lại Quỷ Hoàn Quốc Cương. Người Đông Doanh hận con thấu xương, điên cuồng báo thù Diệp gia. Mẫu thân con vì bảo vệ con bị người Đông Doanh bắt đi. Cha vẫn luôn cho rằng bà ấy đã gặp bất hạnh rồi. Nhưng ngay mấy ngày trước, người Đông Doanh phái người mang đến một vài tấm ảnh là của mẫu thân con, Nguyên Anh. Bà ấy còn chưa bỏ mạng. Mẫu thân, người Đông Doanh muốn con cầm Quỷ Hoàn Quốc Cương, thân chinh đến chuộc lại mẫu thân con. Lũ súc sinh này. Người Đông Doanh xảo trá đa đoan. Giáo chủ, có khi nào có gian kế không? Đúng vậy, giáo chủ, dù sao thì Diệp gia này cũng không phải là người tốt lành gì, vẫn là nên cẩn thận thì hơn. Chỉ cần mẫu thân tôi còn sống, như vậy là đủ rồi. Dù là hang rồng ổ hổ, tôi cũng phải cứu bà ấy về. Bà ấy ở đâu? Kinh đô. Cha đã phái đi rất nhiều thám tử rồi, nhưng không có một chút manh mối nào. Người Đông Doanh trước khi chưa nhìn thấy Quỷ Hoàn Quốc Cương sẽ không để chúng ta tìm được một chút thông tin nào đâu. Lũ súc sinh này. Như vậy đi, ông về trước ổn định bọn chúng. Tôi sau khi chỉnh hợp xong toàn bộ lực lượng của Thượng Hải, trong vòng 3 ngày nhất định sẽ đến kinh đô. Còn chỉnh hợp cái gì nữa? Bây giờ xuất phát luôn đi. Đại ca, chỉ cần anh ra lệnh một tiếng, chúng tôi Thanh bang, Tào bang, Hồng bang, thậm chí là toàn bộ Thượng Hải, tất cả mọi người, ai dám không theo? Đúng vậy, Thiên ca, chuyện của anh chính là chuyện của tất cả chúng ta. Anh cứ việc hạ lệnh đi, tất cả chúng tôi đều sẽ ủng hộ anh. Đúng. Được. Như Yên, hôn lễ của chúng ta có lẽ phải hoãn lại rồi. Em cùng anh đi. Ngốc nghếch, con nói linh tinh gì vậy? Vấn Thiên là đi làm chuyện lớn, con đi theo sẽ liên lụy đến cậu ấy. Em ở nhà đợi anh nhất định sẽ trở về. Nhưng mà nghe lời. Vậy anh nhất định phải bình an trở về. Yên tâm, anh còn phải trở về cưới em nữa chứ. Xuất phát.